thức thì em có là 3 mối tình. Chia tay cái mối tình cuối cùng cách đây bao lâu? Cũng khoảng gần 1 năm. Trong 1 năm vừa qua thì mình không có mối tình nào hết. Thật ra thì cái môi trường của em thì em gặp gỡ tiếp xúc rất là nhiều. Đúng rồi. Em nghĩ là mọi thứ nó sẽ ở cái chữ duyên đó chị. Tại vì nhiều khi mình gặp nhưng mà mình lại không có cảm xúc, nhiều khi người ta gọi là không có phản ứng hóa học nó xảy ra. Thì em gặp rất là nhiều người và cũng có những người là kiểu như là độc thân hoặc là những người mà cũng tiến đến nhưng mà kiểu như mình không có cảm xúc thì nó cứ vậy á chị. Bản thân là em vẫn thấy hài lòng với cuộc sống hiện tại của em. Giả sử mà có thêm một người nữa thêm vào thì em nghĩ cái đó là nó cộng thêm thôi, còn nếu không có thì cũng không phải là vấn đề gì ghê gớm lắm. 29 tuổi không muốn lấy chồng hả? Bởi thành con gái cũng rắc rối lắm. Không nhắn á thì cũng nói sao không ta không quan tâm mình, mà nhắn nhiều á thì cũng bởi nó khó lòng lắm em. Cố gắng nha. Khó lắm. Cô bên này nhìn khó chịu lắm. Cái tim mình sao xuyến hay rung động chút xíu gì không? Rất là nhiều. Đọc thành thật luôn mà bạn nữ khá là xinh. Đối với em thì em nghĩ là anh là một người khá là thành thật, cũng như là chân thành, giống như là cái mà trước giờ anh vẫn nói và vẫn thể hiện. Thì nếu mà em không có duyên làm người yêu của anh á thì em nghĩ là nếu mà làm bạn với anh á thì cũng là một cái em cảm thấy rất là may mắn. Nhiều người đó làm bạn không á. Là Ngọc Hạnh, 29 tuổi. Hiện tại em đang làm quản lý tại công ty nghiên cứu thị trường. Công việc chính của em là làm việc với lại các nhà bán lẻ tại thị trường Việt Nam. Rồi, quê em ở đâu? Dạ em sinh ra ở đây. Rồi, bạn trai mời em giới thiệu. Dạ em tên là Thọ, Phạm Hữu Thọ. Năm nay em cũng 29 tuổi. Thì hiện tại em đang làm trợ lý giám đốc sản xuất của công ty gỗ. Quê bạn ở đâu? Dạ quê em ở Tây Ninh. Nhưng làm ở thành phố Hồ Chí Minh hả? Hiện tại em đang làm ở Củ Chi. Củ Chi, Dạ. cũng gần Tây Ninh mà. Dạ. Bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Cũng 3-4 mối tình. 3-4 mối tình rồi. Mối tình nào mình nhớ nhất? Đó là mối tình thời sinh viên. Không, cái mối tình xa rồi. Nhưng mối tình gần đây nhất nè, là bao lâu rồi? Cách đây khoảng 2 năm nữa. Qua các mối tình như vậy, bạn rút kinh nghiệm như thế nào? Tại sao mình phải chia tay những mối tình như vậy? Có lẽ là do em quan tâm bạn gái đó quá mức. Nhiều lúc quan tâm quá mà nhiều lúc cũng bỏ bê. Ủa gì kỳ vậy? Quan tâm quá thì thích chứ có gì đâu mà. Cái đó em cũng không hiểu. Bạn gái đầu tiên á là em quan tâm rất là nhiều. Nhưng mà khi mà quan tâm nhiều có thể là bạn nữ cảm giác có thể lạ thôi. Không phải lạ nhưng mà quan tâm nhiều sao quá, giống như mình theo dõi nhiều quá. Thấy người ta cảm thấy bị bức bối á. Bức bối gì đó, mình bó buộc người ta quá. Không bó buộc, anh chỉ quan tâm hỏi thăm thôi. Chứ em cũng không ràng buộc. Còn mấy mối tình sau là không quan tâm nữa. Nên đi luôn. Đi luôn. Rồi vậy là hiểu rồi. Bạn gái, bạn có bao nhiêu mối tình rồi? Chính thức thì em có là 3 mối tình. Chia tay cái mối tình cuối cùng cách đây bao lâu? Cũng khoảng gần 1 năm. Trong 1 năm vừa qua thì mình không có mối tình nào hết. Thật ra thì cái môi trường của em thì em gặp gỡ tiếp xúc rất là nhiều. Đúng rồi. người. Em nghĩ là mọi thứ nó sẽ ở cái chữ duyên đó chị. Tại vì nhiều khi mình gặp nhưng mà mình lại không có cảm xúc. Nhiều khi người ta gọi là không có phản ứng hóa học nó xảy ra. Thì em gặp rất là nhiều người và cũng có những người là kiểu như là độc thân hoặc là những người mà cũng muốn tiến đến nhưng mà kiểu như mình không có cảm xúc thì nó cứ vậy á chị. Bản thân là em vẫn thấy hài lòng với cuộc sống hiện tại của em. Giả sử mà có thêm một người nữa thêm vào á thì em nghĩ cái đó là nó cộng thêm thôi, còn nếu không có thì cũng không phải là vấn đề gì ghê gớm lắm. Ồ, 29 tuổi không muốn lấy chồng hả? Không phải là không muốn lấy chồng nhưng mà ở nhà em thì gia đình em quan niệm hôn nhân là chuyện do mình quyết định. Chỉ cần hôn nhân đó là mình cảm thấy hạnh phúc. Thì dù mình 29 hay là mình 30, 31 tuổi thì chuyện đó thật sự nó không phải là mà quá nghiêm trọng. Chờ được 29 năm chẳng lẽ không chờ được thêm 1-2 năm nữa. Chờ 1-2 năm nữa thì không, đúng là không có vấn đề. Nhưng mà nếu mà 29 mà lên tới 39 thì cũng hơi mệt mỏi. 39 thì chắc là em nghĩ là hơi lố tại vì Thì đó, nên mình phải lo từ bây giờ chứ em nói không quan tâm sao được, đúng không? Dạ, thật ra thì em nghĩ là quan tâm ở cái khía cạnh đó là em chú ý bản thân em hơn. Có nghĩa là mình biết những cái kỹ năng hay là những cái gì mà mình cần để mình chuẩn bị cho cuộc sống gia đình sau này. Ví dụ như là về tài chính hoặc là về cái cách mà cư xử. Thì đó là những cái mà em nghĩ là mình khi mà mình sẵn sàng á thì nếu mình tìm được một đối tượng phù hợp thì chắc chắn là cái chuyện mà đến với nhau nó là chuyện dễ. Em thì em không có giống như một số bạn thì sẽ rất là lo lắng sốt sắng sợ là chích men rồi không ai cưới mình rồi không biết chuyện gì sẽ xảy ra. Lanh lắm đó. Bạn trai bên kia nghe bạn gái nói quan điểm của mình thì thấy như thế nào? Dạ em thấy cũng ok chị. Cũng có một phần giống em. Tức là cũng muốn có một cái tài chính ổn định. Bạn gái bên kia muốn tìm bạn trai của mình như thế nào? Cái đầu tiên sẽ là chuyện là phải rất là chín chắn và trưởng thành. Tính tình thì sẽ là điềm đạm. Tại vì thật ra tính tình của em thì em có thể điềm đạm nhưng mà bản chất gốc thì em cũng không có được hiền cho lắm. Mình bên đây thì rất là điềm đạm, rất là trầm. Rồi sao nữa, yêu cầu gì nữa bạn gái? Thật sự cái này thì nói cũng rất là thẳng thắn luôn. Có nghĩa là hai người phải có đảm bảo về tài chính mà phải tương đối ngang bằng với nhau. Thì nó cũng tạo điều kiện để cho tinh thần mình thoải mái. Ví dụ như là đi chơi hoặc là đi du lịch thì cái chuyện đó nó rất là dễ. Và em nghĩ là cái cuối cùng á sẽ là cái chuyện là một người đàn ông có lòng vị tha. Tại vì trong cuộc sống thì mình sẽ có rất là nhiều sai lầm, ai cũng sẽ có sai lầm chứ không thể nào gọi là trọn vẹn được. Thì nếu mà có lòng vị tha thì mới đi đường dài được, còn nếu không thì sẽ rất là khó để có thể là hòa hợp với nhau. Sao anh? Tài chính nó cũng đủ mạnh để mình đi du lịch rồi đó. Vẫn đảm bảo đầy đủ.
Có thể lo cho vợ và một người con được không? Dạ được. Vậy là cũng ổn rồi. Anh muốn tìm một người phụ nữ như thế nào? Em muốn tìm một bạn nữ như là tóc dài, nước da trắng chút xíu. Nếu được á, thì bạn đó bù lại cho em chút xíu là bạn đó nói nhiều chút xíu. Đó, thấy rồi đó, có đó, Dạ. nhiều hơn đó. Yên tâm. Dạ. Rồi còn yêu cầu gì nữa không? Dạ, chỉ vậy thôi. Điểm mạnh và điểm yếu của bạn là gì? Em rất là dễ hòa hợp với lại người khác, rất là dễ gần, cũng như là em rất là kiên nhẫn để hiểu người khác như thế nào. Còn nếu mà gọi là trong chuyện mà quen nhau như là bạn trai bạn gái á, thì thật ra là em là người luôn chủ động và tạo ra những bất ngờ cho bạn trai. Em hay giận nhưng mà khi mà giận xong thì để chừng nửa buổi hoặc là mấy tiếng là tự em sẽ hết giận thôi. Không sao, con gái giận hờn vu vơ tí cũng được. Mấy bạn trai, nếu bạn gái cứ hay Dạ. giận hờn hoài, mình có chiêu nào làm cho bạn gái hết giận không? Có thể là dẫn đi ăn uống, xem phim. Nếu mà giận dữ quá thì có thể là chuyến du lịch nào đó để xoa dịu đi. Anh có ưu điểm khuyết điểm gì? Em thì khá là chiều chuộng con gái, cũng nhiều lúc quan tâm mà có thể dẫn tới thái quá chút xíu. Thái quá là sao? Nhiều quá. Chiều quá đó hả? Ví dụ Có thể là tối nhắn tin, sáng nhắn tin, hỏi thăm cũng nhiều vấn đề. vậy được Dạ. mà, thích mà. Bạn gái có thích bạn trai Không, đừng có nhắn tin nhiều quá. quan Nói tâm chung mình là nhiều vậy không? người ta cũng bận nhắn tin hoài, người ta đâu Em nghĩ kịp trả lời đâu. phải thôi chị, tại vì ai cũng có cuộc sống bận rộn nhưng Dạ. hết. Đúng rồi. Ngộ lắm. Thì nói. nhưng mà mấy cái đợt sau này là em rút kinh nghiệm là em thôi, em ít lắm. Bởi rằng con gái cũng rắc rối lắm. Không nhắn á, thì cũng nói sao không, ta không quan tâm mình. Mà nhắn nhiều á, thì cũng bởi vậy nó Không chịu. khó Khó lòng tính, lắm khó em. tính. Cố gắng nha. Khó lắm. Cô bên này nhìn khó chịu lắm. Dạ. Bạn có muốn kết hôn chưa? Gia đình cũng hối thúc nhiều, lúc nào cũng nghe nói hết rồi. Riết Bạn em muốn sợ về luôn. Nếu tìm hiểu thì bạn muốn bao lâu mình tiến tới hôn nhân được? Có thể là 1 năm, 2 năm. Nếu mà cảm thấy hợp với nhau thì mình tiến tới thôi. Bạn không thích cái điểm nào ở người phụ nữ? Cái hình xăm á thì ở đó em không thích. Có xăm mình không bạn? Dạ, chỉ vậy thôi chị. Dù nó yêu quá thì sao tên anh trên đây rồi sao? Những cái điểm xăm mà có thể là nó giấu đi chút xíu á thì không sao, đừng có lộ liễu quá. Rồi, được. Anh đây hiền á, hiền hậu dễ thương. Hôm nay bạn gái có đi với ai không? Dạ em đi với lại em gái em ạ. Không, gặp em gái nào? Dạ em chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Em là em ruột của chị Hạnh. Thì em có nhận xét là anh này cũng chín chắn, ngoại hình thì ưa nhìn, cũng có chí làm ăn. Theo em thấy thì cũng tạm ổn với chị Hạnh. Em nói gì cho em gái tin tưởng chút xíu đi. Thật sự em cũng không biết nói gì giờ nữa. Nói sao để em gái tin tưởng, có thể nói thêm với chị đó. Nếu mà hai người có thể tiến tới hôn nhân á là anh chắc chắn đảm bảo một điều là bạn nữ bên kia sẽ không khổ và có thể là có một người chồng rất là tốt. Vậy được rồi, Để quá kiểm được. tra xem cô gái bên thế này rồi ha. Dạ. Ôi trời ơi, dễ thương quá. Chào anh. Thôi này Lâm này nha. Làm lắm. Hôm nay về coi như làm trụ cột á. Anh kêu hiền lắm. Vấn đề đừng ăn hiếp là được rồi, tội nghiệp em của anh nha. Rồi dễ thương lắm. Dạ. Được Rất là rồi, dễ thương ha. ha. Dễ thương Quan trọng lắm là á. bây giờ ta cho Dạ, hai bây giờ bạn hai gặp người gặp nhau. nhau đi nha. Dạ. Kéo màn lên. Ráng nha, ráng thuyết phục cô ấy bấm nút nha. Em không biết thuyết phục sao đây. Cái kệ tùy bạn thôi. Nào, bắt đầu. Chào bạn. Dạ. Chào anh. Mình có món quà tặng bạn. Dạ. Cảm ơn anh. Ủa sao anh biết em thích gấu bông vậy? Mua Dạ. gấu để lưu giữ được lâu. Dạ cảm ơn anh nhiều. Hiện tại thì anh nói là anh làm trợ lý cho công ty gỗ á. Thì cái công việc của anh thì thời gian anh đi công tác có nhiều không anh? Không, hầu như là mình không có đi công tác nhiều. Dạ. Không biết là anh có câu hỏi gì cho em không? Anh muốn hỏi em về cái quan điểm mối quan hệ giữa hai người nam và nữ á, thì em nhận định như thế nào? Thật ra em thì tin vào tình thương nhiều hơn là tình yêu. Tại vì yêu thì nó chỉ lên đến một đỉnh nào đó thì nó sẽ đi xuống dốc. Còn đối với lại thương thì nó sẽ là một cái quá trình mà nó khá là bền bỉ và nó duy trì được lâu hơn. Còn về anh á, thì anh cảm thấy nó là giống như sự chân thành và chia sẻ về công việc, về xã hội, về gia đình. Khi mà đi đến hôn nhân á, thì anh nghĩ là nó dựa trên nhiều về cái sự chân thành và hai bên cảm thấy với nhau như thế nào, có tiến tới được hay không. Em thì nghĩ là nó sẽ thêm một cái yếu tố nữa là sự hòa hợp á anh. Tại vì nhiều khi chân thành á, mình rất là thành thật, nhưng mà nó sẽ phải là một cái sự hòa hợp thì anh sẽ thấy nó đồng điệu. Và như vậy thì nó sẽ đi với nhau là trên đường dài. Em có câu hỏi cuối cho anh thôi. Điều gì anh ghét nhất ở phụ nữ? Xe xua đi đời. Cụ thể là gì vậy anh? Thì có thể là mình hiện tại mình thấy bạn bên kia có cái đồ giá trị hơn mình á, thì mình bắt buộc mình phải mua được cái đó cho bằng được. Hoặc là mình trang điểm quá lè loẹt, nó sẽ thành
Hỏi thật là anh có thấy tim mình xao xuyến hay rung động chút xíu gì không? Rất là nhiều. Đập thình thịch luôn anh. Và bạn nữ khá là xinh. Đối với em thì em nghĩ là anh là một người khá là thành thật, cũng như là chân thành, giống như là cái mà trước giờ anh vẫn nói và vẫn thể hiện. Thì nếu mà em không có duyên làm người yêu của anh á, thì em nghĩ là nếu mà làm bạn với anh á thì cũng là một cái em cảm thấy rất là may mắn. Nhiều người đó làm bạn không á. Tới đây á, mình gặp nhau là cũng có thể là một cái duyên rồi. Thì nếu được á, thì mình cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhau nhiều hơn, mình có thể tiến tới hôn nhân hoặc lâu dài hơn. Rồi, bây giờ thì quyết định thôi. Tuy rằng có 3 tiếng đếm nhưng rất là thiêng liêng đối với chúng ta. Suy nghĩ Nó thật sẽ là một ngày rất đẹp để hai người tìm hiểu nhau. Có 3 tiếng đếm để quyết định điều đó. 1 2 3. Hết thời gian. Tại sao cô gái không bấm anh ấy dễ thương mà? Em thì em đồng ý với anh là anh này rất là dễ thương. Thật sự là cái cảm xúc mà em ngồi đối diện với anh này là của một người bạn. Nếu em không cảm thấy là tim em đập bình bịch thì em nghĩ là làm bạn trước đó thì nó sẽ dễ hơn. Rất là đúng. Dạ. Anh nghĩ rằng chúng ta hãy thật với nhau ngay những giây phút ban đầu. Biết đâu sẽ là người bạn tốt và điều gì đến nó cũng sẽ đến thì sao? Đó là quyết định của hai bạn, chúng tôi Em luôn mấy mối tình rồi? Dạ nếu mà nói về mối tình chính thức thì em chưa có. Hiện tại em chỉ có quen 1-2 người nhưng mà chỉ có một thời gian ngắn thôi. Thì sau đó thấy hai bên không hợp nên là tụi em không có đi tiếp nữa. Có nắm tay chưa? Dạ có rồi. Có hôn chưa? Dạ chưa. Chưa, thấy chưa? Vậy chưa phải là tình yêu. Nắm tay ai chưa? Thời đi học cũng có nắm tay với bạn nữ. Nắm tay bạn nữ chơi kéo co vậy hả? Dạ, nắm tay bạn nữ thấy cảm giác sao? Dạ đó là chỉ là bạn thôi. Cái đó mình không tính nha. Dạ. Dạ em tên là Lê Hoài Thoại. Em 30 tuổi, em làm sửa chữa điện thoại di động ở Củ Chi. Quê ở Củ Chi luôn hả Thoại? Dạ quê em ở Củ Chi luôn. Thoại 30 tuổi sửa điện thoại ở Củ Chi. Đúng rồi. Rồi bây giờ mời bạn nữ. Em chào chị Nam Thư, chào anh Quỳnh Linh, chào em. bạn trai bên kia. Em tên là Trần Thị Thu Hương, năm nay em 23 tuổi, đến từ thành phố Buôn Ma Thuột. Em đang là dược sĩ ạ. Em làm ở quận mấy? Dạ hiện tại em đang làm ở bên quận 8 anh ạ. Quận 8 đi Củ Chi chắc cũng hơi gần rồi nha. Bây giờ mình nói chút xíu về ưu điểm và khuyết điểm đi Thoại. Em rất là chú tâm cho công việc. Rồi khuyết điểm là gì? Ít nói, với lại em không có giỏi giao tiếp lắm. Nhút nhát thôi đúng không? Rồi sửa điện thoại người ta vô ta sửa thì không có nói cái lo sửa điện thoại không hả? Dạ em chỉ nhận rồi em sửa thôi. Em sửa giùm anh cái điện thoại coi. Thoại này giờ gọi không được, mất màn hình rồi luôn, vô internet không được luôn. Trời ơi, Dạ. nghĩ sao người ta sửa điện thoại thông minh, anh đưa cái điện thoại đó ra sao sửa được anh Linh? Tịnh cài internet vô. Cài internet vô. Anh niềm tin dữ quá. Thì còn Hương, điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Em cũng rất là nhút nhát, cũng rất là ít nói, cũng hơi cứng đầu. Em nhận định em cũng hơi một đứa hơi vô tâm một xíu. Em rất thích đi hát và giao lưu với mọi người. Hát giao lưu liền em. Anh đã đi hết 1/3 quãng đời mà sao trái tim vẫn còn một mình chơi vơi. Nhiều lần muốn đôi chân buông lời nghỉ ngơi, do em khó hay là đời khó em ơi. Muốn nói cho em nghe bao nhiêu là điều mà không biết em sẽ hiểu lòng này bao nhiêu. Về ký ức, về bao câu chuyện tình yêu, nhưng nói chung là anh đã yêu em người ơi. Hay quá. Bài này một bài hit của anh Trịnh Thăng Bình đúng không? Trời Dạ ơi. đúng rồi. Hay quá, không phá hit của anh Bình hát hay quá. Dược sĩ mà hát hay nữa về chết Rồi, người luôn á. Bên đàn gái ta hát vậy, bên đàn trai Hát em. hát đáp giao Tiếp lưu sức liền. luôn. Nào. Từng hạt mưa lung linh xôn xao, để mộng mơ trong em bay cao. Em đâu biết tình mình dạt dào. Phố xa thêm tan gian này về, mơ lúc phải kể. Vẫn thấy quanh mang tình yêu vẫn đam mê. Nhẹ nhàng rũ trên mưa ngâu, lung linh cơn mưa lâu. Mưa reo mãi làm gì gió sầu. Hơi trái tim cô đơn lạt lội, hay nước mắt cười, để thấy quanh ta tình yêu vẫn có đôi.
Đặt bàn tay lên khóe môi, chiếc hôn vẫn xa vời. Đêm vẫn lạnh lùng dù qua phố đông. Người yêu hỡi em biết không, vẫn say đắm trong lòng. Dù thời gian trôi qua, tình vẫn trao người thiết tha. Khi em thấy cô đơn lòng em nhớ ai. Đúng rồi. Anh mong bước chân em về trong nắng mai. Đừng màn bóng đêm vô tình về vây kín trong tâm hồn. Hãy nghe trái tim hát lời yêu thương. Hai. Chà. Mạnh mẽ lên em ha. Dạ. Nếu mình chuyển cái đó thành anh với em thì mình sẽ hát mạnh mẽ hơn nữa. Được không? Sáng Dạ, sủa, chị cảm ơn. đẹp trai, Chào em. hơi nhút Dạ. nhát. Nhìn mặt là thấy vui rồi đó. Dạ. Em có đang giận ai không? Tại vì em hồi hộp quá. Hồi hộp hả? Dạ. Thoải mái lên, có anh bên cạnh nè, thoải mái lên. Mặt thấy cưng dễ sợ. Nhỏ lớn ra đường có ai nói mặt mình buồn không? Dạ có. Có hả? Mà Dạ. tức là bây giờ đang vui, đang buồn hay đang bình thường? Dạ tại vì mặt em nó vậy Lúc đấy. nào nó cũng vậy. Mấy người này là không có đi khai trương được, thấy không? Có gương mặt khó đi khai trương lắm, ta thì tới sau thôi. Đúng rồi, với Nhưng một mà Tết đó rồi vậy đó. bây giờ em mới về nhà anh chỉ em nè. Em về nhà em để cái gương trước mặt á, em nhìn vô cái gương nè, không có ai em đóng cửa hết trơn, Dễ nếu thương nhát lắm. đóng cửa hết. Đúng rồi. Em làm như thế hoài á, cái cơ mặt á nó sẽ vận động, nó sẽ thay đổi để nó có nhiều cảm xúc trên gương mặt. Hai em trai nghe lời anh đi. Dạ. Hồi đó cái mặt anh thấy gốm luôn, cái mặt anh sau đó anh soi gương. Hồi đó dưới quê mà nhút nhát lắm, sau đó lên mình soi gương mình cứ làm vậy hoài đó, làm hoài cái mặt mình nó cơ mặt nó thay đổi và tự nhiên cái mặt nó sáng lên liền, chứ đẹp trai lắm chứ bộ không. Dạ. Trời ơi sáng trưng, trời cũng hot boy lắm, đừng có giỡn. Cái này tôi tút lại nửa tiếng đồng hồ tôi bảo đảm ấy, nhìn không thua gì Sơn Tùng MTV. Trời ơi. Mặt Hàn Quốc ha, mắt một mí. Rồi. Thoại. Giờ mình đối thoại với chị nè Thoại. Có trải qua bao nhiêu mối tình rồi? Dạ thì trước giờ em cũng chưa có mối tình nào hết. Em cũng có đơn phương một hai người nhưng mà cũng chưa có nói ra. Trời ơi, bây giờ là dạng như là để ý mà đơn phương ai hoặc là thích ai người ta hay gọi là dùng từ crush á. Mình crush Dạ. người đó, đúng không? Dạ. Chưa trải qua mối tình nào luôn, chưa yêu ai Đúng luôn hả? rồi. Dạ chưa. Tội nghiệp nhỏ không? Trời ơi, Hương, vậy còn Hương em trải qua mấy mối tình rồi? Dạ nếu mà nói về mối tình chính thức thì em chưa có. Hiện tại em chỉ có quen một hai người nhưng mà chỉ có một thời gian ngắn thôi. Thì sau đó thấy hai bên không hợp nên là tụi em không có đi tiếp nữa. Có nắm tay chưa? Dạ có rồi. Có hôn chưa? Dạ chưa. Chưa, thấy chưa? Vậy chưa phải là tình yêu. Nắm tay ai chưa? Thời đi học cũng có nắm tay với bạn nữ. Nắm tay bằng nữ chơi kéo co rồi vậy hả? Dạ. Nắm tay bạn nữ thấy cảm giác sao? Dạ đó là chỉ là bạn thôi. Cái đó mình không tính nha. Dạ. Ê chà, tình trường là chưa có gì như Những tranh như tranh. người còn sót lại Sài Gòn chưa yêu. Được, dễ thương, trong trắng, ngây thơ. Thời đến qua anh coi đàn gái sao mà. Dạ. Đàn trai hiền khô. Ô chào em gái. Dạ em chào anh. Mở kiến ra thử xem nào. Trời ơi chớp mắt. Tôi nói chớp một cái, tôi nói nó tắt đèn luôn ơi. Mắt rất là xinh nha. Hồi ơi, con mắt xinh dữ Cảm gì. ơn anh. Mắt sáng lắm luôn á. Dạ. Em mở kính ra em xinh gấp 10 lần khi đeo kính. Mà đeo kính phải chọn cái kính nào nó hợp nữa còn xinh hơn nữa. Dạ. Trời, đàn trai thấy là chịu rồi đó. Dạ. Nhưng mà bên đây hiền quá à. Hai đứa hiền nữa, nhút nhát nữa, rồi giờ ai nói chuyện với ai trời. Một cái người trụ cột trong gia đình nếu mà hiền quá em thấy như sao? Đôi lúc cũng phải mạnh mẽ hơn nữa anh. Đúng rồi, phải mạnh mẽ lên nha, đừng có hiền quá. Em không thích điều gì ở đàn ông? Không có được gia trưởng. À, này mà gia trưởng cái gì? Này chỉ có sợ vợ thôi. Nó hiền quá. Chắc chắn hiền hơn bên đàn gái. Dạ. Nhát hơn đàn gái. Nhưng mà cặp này anh thấy được cái nha, rất hợp lý luôn. Đàn trai chịu đàn gái đó nha. Được đó. Dạ. Vậy còn bên Thoại, em thích một mẫu người con gái như thế nào? Không cần cao lắm đâu. Nhỏ nhắn dễ thương được là chị. Được. Cái này em Dư đáp sức ứng được. luôn. Đàn gái dư xăng, dư sức. Da trắng da đen gì có không? Tiêu chuẩn gì không? Dạ không, em chỉ cần lịch sự lễ phép với lại người lớn là được rồi. Trời ơi, con gái thì ai cũng lễ phép, quan trọng là mình như thế nào thôi. Thoại, có tật xấu gì không?
Khai thiệt. Em ngủ cũng nhiều lắm. Mấy ngày nghỉ là em ngủ nguyên ngày luôn. Thích ngủ đúng không? Dạ. Ngủ rồi có ngáy không? Dạ không. Ngủ rồi có đạp không? Dạ không. Ngủ rồi có lăn không? Dạ không. Không luôn hả? Dạ. Ngủ im, nằm im cục vậy hả? Dạ. Còn gì nữa không? Khai thiệt nha, khai thiệt nha. Dạ không, em không có cà phê hay là ăn nhậu gì hết. Giỏi. Rồi em có tật xấu gì không? Kể chị nghe luôn. Dạ, tật xấu của em thấy em ham ăn. Ham ăn nó khác thích ăn. Ham ăn gọi là ham ăn là dành của người khác ăn, còn thích ăn là mình mua càng nhiều đồ ăn càng tốt. Thích ăn là mình rất thích rất nhiều đồ ăn, còn ham ăn là cái gì cũng ăn. Dạ cái gì cũng ăn và ăn Ăn nhiều luôn. Dạ thường em đi với đám bạn của em thì em rất là chân thật là em là đứa ăn sau cùng. Đôi đũa vàng là em á đúng không? Cái đó là thích ăn thôi. Em Dạ. thích ăn không? Dạ cũng thích chị. Em cũng có biết nấu ăn nữa. Rồi biết nấu ăn luôn, giỏi Dạ. nhở? Nấu món gì? Dạ canh rồi xào rồi nấu gì em cũng làm được hết. Rồi bây giờ em là đang sống ở Củ Chi. Dạ, là em Củ sống Chi. với ai? Dạ em sống với là ông bà ngoại. Ông bà ngoại nhiêu tuổi rồi? Dạ 70 mấy tuổi rồi. Rồi ba mẹ ở đâu? Dạ ba mẹ em đã mất từ sớm. Sống với bà ngoại từ nhỏ luôn hả? Dạ. Vậy là em cũng không có anh chị em gì hết hả Thoại? Dạ em cũng có một người em, nhưng mà cũng đã bị tai nạn giao thông mất cách đây 3-4 năm rồi. Chị buồn với em điều đó ha. Dạ không sao. Rồi bà ngoại làm gì Thoại? Dạ ông bà ngoại hiện giờ thì đang buôn bán với lại cô dì ở bên Bình Dương. Là nuôi em từ nhỏ tới lớn luôn. Em ở với ông bà ngoại. Dạ em ở với ông bà ngoại từ nhỏ. Tội nghiệp ông bà quá nha. Thương quá. Thương quá. Tức là một mình tự lập rất sớm. Vậy là chắc chắn là ông bà ngoại cũng hết sức là mong em sẽ có một gia đình ổn định đúng không? Dạ. Chị cũng mong hôm nay em cũng sẽ tìm được một nửa yêu thương của em. Rồi, bây giờ chúng ta gặp gỡ người thân xem ý kiến như thế nào nha. Thoại đi với ai Thoại? Dạ bữa nay em đi với lại hai dì của em. Dạ có dì Út và dì Năm. Rồi xin chào bên đàn trai. Dạ. Em là dì Út của cháu Hoài Thoại. Thì nói chung là cháu ở nhà thì từ nhỏ giờ ở với ông bà rất là hiền và dễ thương. Cháu rất là siêng năng. Cô gái bên đây thì Út thấy rất là dễ thương, hiền và xinh xắn. Nếu mà được thì hai đứa cho nhau cơ hội bấm nút để mình tiến xa hơn nữa. Xin cảm ơn chương trình. Rồi còn chị kế bên là dì luôn hả? Dì Năm nói về câu đi dì Năm. Nãy sao dì Năm khóc vậy? Mình thấy Thoại đi không có mẹ thương. Có dì hay gì không mà thấy tội nghiệp. Dì có mong muốn điều gì cho Thoại cho cháu không? Mong muốn cho nó gặp bạn gái cho nó kết hôn để nó có gia đình cũng mừng cho nó. Thoại nó ngoan không dì? Ngoan. Nó có dắt ai về chưa? Chưa. Dễ gì nắm tay nó còn không dám mà. Dạ, hy vọng rằng với sự ủng hộ hỗ trợ của hai dì á thì Thoại sẽ cố gắng để làm lụng để phát triển ha. Mấy đứa trẻ giờ nó cũng giỏi lắm. Nó sẽ sống trong bất kỳ hoàn cảnh nào và nó năng động sáng tạo nữa. Rồi thấy nãy dì ngồi dì cứ quệt nước mắt hoài à. Dì là thương Thoại dữ lắm luôn ha. Dạ. Rồi cảm ơn hai dì nha. Em gái đi với ai vậy? Dạ hôm nay em đến chương trình cùng với bác gái, chị gái và các bạn của em. Dạ em xin chào gia đình của Hương. Rồi. Chào hai MC Quyền Linh và Nam Thư. Dạ. Hai Dạ. MC vui tính, Dạ. dễ thương. Vâng, thì trước hết thì cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện cho các cháu có cái buổi gặp gỡ hôm nay. Thì cháu Hương ấy thì sinh ra ở thành phố Buôn Mê Thuột, trong gia đình hai ba mẹ đều là giáo viên. Dạ. Nên là cháu cũng được dạy dỗ ngoan hiền lễ phép. Dạ. Chứ khi nãy nói cái gì vô tâm cái gì thì tôi thấy là cháu dùng từ sai đấy. Chứ còn thực ra cháu rất ngoan lễ phép. Tôi ở dưới Sài Gòn này thì cháu ở với tôi rất biết lễ phép, kính trên nhường dưới. Đấy là đối với cháu Hương. Còn cháu Thoại bên này thì tôi thấy cháu rất là hiền, dễ thương, chân thành. Cũng rất là mong thì thông qua cái chương trình này thì hai cháu tạo cơ hội cho nhau. Mình gặp nhau, mình tìm hiểu thêm, có cái tình cảm yêu thương, chia sẻ, đồng cảm. Thì có thể các cháu sẽ tiến tới xây dựng được một gia đình hạnh phúc. Dạ. Cảm ơn đàn gái nhiều. Chắc là bé nói chuyện mình vô tư nhưng nó nhầm vô tâm. Nãy Quỳnh Linh nhìn mặt thì rất là phúc hậu luôn, dễ thương. Rồi bây giờ là chúng ta mở rào cho hai trẻ gặp mặt.
Cố lên nha Thoại, cố lên. Dạ. Bây giờ mình gặp bên đàn gái mình mạnh mẽ lên nha. Có anh Quyền Linh ủng hộ đây, đừng có lo gì hết. Kéo rào. Rồi, không gian này là của các bạn. Chào em. Tôi lớn lên nha dạ. Thoại. Dạ em cảm ơn anh. Anh hy vọng là sẽ được hát cho em nghe hàng đêm. Dạ em cảm ơn anh. Dạ em cũng có món quà gửi cho anh. Dạ chợ xương rồng. Nếu mà hai mình đi đến thành đôi á thì cái cây xương rồng này tượng trưng cho là anh sẽ luôn mạnh mẽ vượt qua mọi khó khăn. Còn anh có thấy cái cây nấm lùn ở đây không, thì nó giống như em sẽ luôn ở bên anh giúp đỡ anh. Anh cảm ơn em. Đây món quà này là tai nghe đúng không? Dạ. Ủa cái này xài làm sao Thoại? Dạ để em đeo cho bạn nữ. Đeo cho bạn nữ đi đó. Cái Ủa chứ không phải là cái này đeo lên tai hả anh? Dạ cái này thì mình để mình nghe nhạc sao á. Ta hỏi nó hôi dạ không? Dễ thương Đeo quá là à. đeo lên đây đúng không? Còn Dạ. không là bây giờ đeo này là để mai mốt nghe nhạc sau hả? Dạ. Rồi. Sao rung dữ vậy? Rung không? Dạ Rung cũng không? rung. Rung phải không? Dạ. Nắm tay thử Nắm bạn. tay một cái hết rung. Nắm đi, nắm thử coi, hai đứa nắm thử coi. Hai đứa nắm tay chứ bắt tay gì? Nắm tay chứ phải bắt tay gì? Đó. Đây. Okay. Họ hỏi bạn gái có sửa điện thoại không? Điện thoại có hư gì không? Có hư gì là anh sửa cho em. Dạ. Rồi về chỗ dễ thương quá. Ngồi đi Thoại. Thấy chưa, hiền không? Dạ hiền. Đàn trai hiền lắm luôn á. Rồi bây giờ nè, hai đứa đó trò chuyện với nhau đi. Mình cảm giác coi, lần đầu tiên hai con người chưa bao giờ biết nhau, gặp nhau nói chuyện tình yêu với nhau thế nào. Rồi bắt đầu. Anh cảm thấy em giống như những gì anh tưởng tượng. Lúc vừa nãy anh tưởng tượng em là như thế nào? Anh tưởng tượng em là một người nhỏ nhỏ dễ thương. Kéo rèm ra anh cũng hơi bất ngờ. Anh không ngờ là giống giống vậy. với cái Dạ. sự tưởng tượng của anh như thế này. Dạ. Thành em thì em xin lỗi nhưng mà em có tưởng tượng là bên anh sẽ là làn da trắng ấy. Nhưng mà không sao, em cũng rất là yêu thích cái làn da ngăm của anh. Anh muốn hỏi là một tháng thì em có thể rảnh được bao nhiêu lần? Hỏi một tuần chứ sao hỏi một tháng? Thường em sẽ rảnh thời gian là cuối tuần, ngày thứ bảy với chủ nhật. Nếu mà hai đứa quen nhau thì em cũng muốn anh bớt chút thời gian ngủ và đi ra đường dạo chơi với em. Anh có ngại quãng đường xa từ Củ Chi xuống bên Quận 4 không anh? Không, anh không có ngại. Dạ. Quan điểm tình yêu hôn nhân của hai đứa là gì? Nếu mà đã kết hôn thì sao? Kinh tế mình sẽ tính toán như thế nào? Thoại có quỹ đen không? Đồ. Dạ tất nhiên là không rồi. Kết hôn rồi thì kinh tế sẽ do vợ giữ. Em là chỉ ở đợi suốt đời thôi. Thương quá à. Dễ thương quá à. Một chàng trai hết sức là tình cảm. Chị nhìn em chị rất là xúc động luôn á. Bởi vì chị biết em rất là thiếu thốn tình cảm. Và chị thấy Hương, cảm giác chị ngồi kế bên Hương chị cảm thấy Hương rất là ấm áp. Hy vọng là hai đứa sẽ bấm nút cho nhau cơ hội nha. Thoại hỏi coi nữa về em thích sinh con trai hay con gái? Đúng rồi. Em thích sinh con trai con gái. Anh thì anh không quan trọng cái chuyện trai gái đâu. Anh nghĩ con nào là mình cũng thương hết. Dạ thì cái chuyện sinh con trai con gái theo em thì chủ yếu là do bên đàn ông, là theo cái theo em đi học hay vậy. Nhưng mà muốn thì em vẫn muốn có một đứa con trai, có một đứa con gái. Nếu mà có gái không thì nó cũng không quan trọng, đó là đều là con của mình. Anh hy vọng là anh có thể dùng cái quãng thời gian còn sau này để chăm sóc được cho em. Nó dồn nén bao nhiêu năm mới nói được câu đó. Bây giờ nè, Thoại thấy tim mình có
khác thường chưa? Dạ em rất run. Rất run đúng không? Tim có cảm thấy rung rinh trước bạn gái không? Dạ có. Có hả? Còn em thì sao hả Hương? Dạ em đang bị đốn tim bởi những câu nói của anh. Trời ơi. Hai bạn để tay vào nút bấm và nhắm mắt lại. Chúng ta chỉ quyết định trong 3 tiếng đếm. Chuẩn bị. 3 2 1. Hết thời gian. Chúc mừng Chúc Thoại. mừng em, chúc mừng em, chúc mừng Thoại. Vui lên nè, vui lên, vui lên, Vui lên. Cưng quá. Nắm tay bạn gái đi. Nắm tay đi. Rồi hai đứa quay ra đây. Bây giờ Thoại nói một điều gì đó với gia đình bên đàn gái, gia đình của Hương nha. Dạ con xin phép dì cho con có cơ hội để đến được với Hương. Con hứa dì là con sẽ chăm sóc cho Hương. Mốt nhớ đem điện thoại cho con sửa giùm nhé. Dì Năm khóc nữa kìa, thấy thương quá à. Dì Năm khóc kìa, nói với dì gì đi. Dạ cảm ơn dì Năm với dì Út đã đi theo con tham gia chương trình hôm nay. Nè, Thoại với lại Hương, hai đứa dễ thương lắm luôn á. Dạ. Thật sự là cái sự có mặt của hai đứa ở đây á, nó làm cho chúng tôi tin hơn rất là nhiều. Hạnh phúc đang ở đâu đó rất gần với chúng ta. Tất cả mọi người đang ngồi ở đây và anh Quyền Linh biết rằng cả khán giả đang xem truyền hình đang rất ủng hộ hai bạn, bởi vì hai trái tim này rất là dễ thương luôn. Một người là dược sĩ, một người sửa điện thoại, có mặt bằng nào đó, một bên sửa điện thoại, một bên là bán thuốc. Hợp lý quá trời. Rất hợp lý. Và Dạ. tuổi trẻ bây giờ rất là giỏi, cố gắng lên các bạn nha. Mong rằng một ngày nào đó sớm nhất anh Quyền Linh, chị Nam Thư sẽ nhận được tin vui của các bạn. Và anh Quyền Linh với chị Nam Thư hứa rằng nếu các bạn làm đám cưới, Chị đi đó nha. Chị đi đó. anh Quyền Linh và chị Nam Thư sẽ Hai đi. anh chị đi. Dạ. Nào hứa với chúng tôi đi. Về Dạ. Hứa đi Chị nào Nam Thư để sao? chúng ta để tay vào. Nào, cố gắng lên các bạn trẻ nha. cố gắng Chúng tôi nha. tin vào điều đó. Với ánh mắt các bạn tôi tin vào những tình yêu rất là chân thật. Chúc mừng các bạn. Hoàng Anh Cảm ơn. chưa Gì nữa? chưa hôn. Đúng rồi. Nụ hôn đầu tiên. Thoại chưa bao giờ hôn và Hương cũng chưa bao giờ. Nụ hôn đầu tiên, đầu đời, nụ hôn đáng nhớ, nụ hôn lịch sử tình yêu của hai đứa. Hôn Dạ. cho dì Năm, dì Sáu sướng cái coi. Dạ con xin phép dì cho con hôn em Hương một cái. Biết hôn không? Dạ. Biết không? Dạ. Dạ biết. Biết á. Hôn vô, nhảy vô. Đó. Để nguyên chưa? Chưa gì hết. Bên má bên kia. Để nguyên chụp hình. Để yên nguyên chưa? Yên nguyên chụp tấm hình lưu niệm, mở cái tay ra. Chụp tấm hình mạnh vô, phun hít vô. quen với nhau, trao đổi với nhau. Nếu mà được á, thì tiến tới, còn không á, thì mình làm bạn. Thì thôi cô cũng cảm ơn. Cô thấy con để tương lai mình được không cô? Giờ thì cô khó nhận xét lắm, phải quen rồi cô phải biết chứ, còn nhìn qua như vậy thì cô không có thể nào, đâu phải bà bói đâu mà cô có thể nhìn được. Nói chung là cô chỉ có hai đứa con gái, con cô thì nó rất là ngoan, thành ra cô cũng muốn cho con cô có một tấm chồng, có nghĩa là đàng hoàng. Đó là nỗi lòng, là tâm sự của người mẹ. Bạn Nam. Em tên là Trần Minh Hải, năm nay 31 tuổi, em đến từ Tây Ninh. Hiện tại em đang làm nhân viên kinh doanh cho công ty Vedan. Bạn nữ. Em tên là Lê Thị Hoàng Anh, năm nay em 26 tuổi. Hiện tại thì em đang học văn bằng 2 sư phạm toán của trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh. Ở nhà thì em cũng có mở thêm lớp dạy kèm tại nhà. Dạy kèm lớp mấy? Hiện giờ chủ yếu là các bạn cấp 3. Toán hả? Dạ, toán lý ạ. Mình dạy toán mình có khô khan lắm không? Em thì chắc là cũng khô khan nhưng mà cũng rất là vui vẻ ạ. Mình có những cái điểm mạnh và điểm yếu nào giới thiệu cho mọi người? Em thì hậu đậu trong việc bếp núc. Dạ. Thứ hai nữa là thường xuyên là lười, lâu lâu mới là xuyên đột xuất và tính là hay quên. Mình lười là mình lười cái gì? Lười trong cái việc gì? Hay tất cả mọi thứ đều lười? Dạ, ví dụ như là dọn dẹp á, mẹ kêu là dọn thì em nói là thôi để lát nữa con làm chứ không có chịu làm liền. Nhưng mà lâu lâu thì xuyên đột xuất lên thì gom hết tất cả ra, dọn hết tất cả nguyên nhà. Rồi. Điểm mạnh của em thì em biết ham học hỏi, biết lắng nghe. Ngoài giờ học rồi dạy nữa thì có thời gian để hẹn hò không? Em hay nói đùa là vì không có gấu nên là
sếp định dạy cán mít, mà vì sếp định dạy cán mít cho nên không có gấu. 20 mấy năm chưa một mối tình nào hết, từ thời đi học tới giờ luôn. Dạ. Lý do tại sao vậy? Ngày xưa đi học á, thì gia đình ngăn cấm chuyện yêu sớm. Sau này thì khi mà gia đình ủng hộ rồi á, muốn em có bạn trai thì xung quanh em cái môi trường á, lại không có được đối tượng phù hợp. Mình đặt ra cái tiêu chuẩn người bạn trai của mình muốn tìm là người như thế nào? Em muốn bạn nam của mình là cao khoảng 1m7, là một người không có tính gia trưởng, vui vẻ, cởi mở, hòa đồng. Giống như anh Quyền Linh thì em rất là thích à. Dạ. Chị cũng thích ảnh nữa. Dạ. Quan điểm của em bên đó vậy em có thấy em đáp ứng được như... Em thấy em đáp ứng được hết luôn đó anh. Được hết luôn hả? Phải không? Bạn Em cao nói nhiêu? đi. Dạ em cao 1m71. Ồ, dư được một chút. Có gia trưởng không? Dạ không anh. Lý do tại sao ế? Em thì cũng đi rất là mát tay, không biết làm sao á. Quen 3 người rồi vừa chia tay xong là người ta đi lấy chồng. Yêu cầu của em thế nào? Bạn nữ thì phải biết chăm lo cho gia đình, tính trên đi nhường dưới là được rồi. Về ngoại hình? Cái trong ngoại hình thì cũng thì bạn đó ốm. Tại vì em thích mấy bạn nữ mà mặc áo dài. Ốm á, thì mặc áo dài nhìn từ đằng sau nó rất là đẹp. Mà mập mạp mới có sức khỏe chứ bạn, về còn sanh con đẻ cái nữa, ốm quá sao có sức. Không chị, cái đó về đem bồi bổ sao đi làm cho mập lên. Chi vậy, người ta bồi bổ sẵn ngày mình rút về nó sướng hơn không? Nếu mà vậy là mình không đáp ứng được yêu cầu ốm bổ dài đẹp của bạn rồi. Tại vì mình không có cần đẹp. Không cần đẹp luôn? Dạ, thì cái đó về. Chỉ cần ốm thôi? Dạ. Ông hay lạ lùng vậy? Tại vì nếu đẹp á, thì về đem làm cho đẹp được. Dạ cũng có thể ăn kiêng hoặc là tập thể dục cũng ốm được mà bạn. Nếu mà ốm á, thì mặc áo dài, còn mập múp thì mình mặc cái khác. Mặc cái khác là mặc cái gì? Mặc đầm đồ đó. Nhưng mà em vẫn thích áo dài hơn đúng không? Dạ. Đó là yêu cầu rồi. Sở trường mình có gì? Em nấu ăn được, em chơi thể thao được. Chuẩn bị cho đám cưới chưa? Dạ cũng chuẩn bị chút. Cưới thì giờ ở đâu? Thành phố Hồ Chí Minh là ở Tây Ninh? Dạ đi ở thành phố. Nếu như sau này em công tác ở Dĩ An, Bình Dương cũng sát bên thành phố thì sao anh ha? Thì anh sẽ đưa rước thôi. Đưa rước mỗi ngày anh căng lắm á. Tính lâu dài sinh con đẻ cái nữa đâu có vậy được. Dạ, nếu như bạn nữ đi công tác ở với Bình Dương đi thì mình dọn đi ra Thủ Đức để mình sống. Cho nó gần đúng không? Để cho gần. Đi để mình tiện mình đưa rước đi mỗi ngày là được. Tức là vừa đi làm chuyện của mình mà vừa đưa rước bạn gái luôn. Tại vì cái khu ở ngoài đi cũng nguy hiểm đi, nếu như bạn gái đi một mình đi thì cũng đi mình không an tâm. Đúng rồi, để lo xa đó. Dạ chào chị. Bạn trai có tật xấu gì không? Dạ có chứ. Điều thứ nhất là em rất là cứng đầu. Ví dụ như đem làm cái chuyện đó đi, em làm chừng 3 lần. Đi nếu đi không được thì em tự động em bỏ. Đi nếu như có người xen vô nói trời ơi mày làm cái đó thì không được đâu, tao biết chắc mà, thì em sẽ làm cho tới khi nào được thôi. Lý do tại sao bạn vẫn ế tới giờ phút này sau 3 mối tình hả? Tại vì đi lúc trước á, đi mình còn nhỏ, mình đi chưa có cái gì trong tay hết. Đi công việc thì không có ổn định. Tại vì đi mỗi lần mình cưới đi người ta về đi thì đâu phải để mình nói chuyện tôi cưới đi người đó về đi là thôi đâu. Cái cho nên mình phải chuẩn bị từ trước, đi khi nào mà mình thấy chuẩn rồi thì mình mới đề cập tới. Bây giờ chuẩn chưa? Bây giờ chuẩn chưa? Dạ đi cũng chuẩn rồi chị. Chuẩn khoảng được bao nhiêu phần trăm rồi? Dạ đi cũng 60%. 60%. Giờ lấy vợ về mình ở đâu? Dạ ở thành phố. Thành phố là ở chỗ nào? Tùy theo bạn đó đi công tác ở đâu. Là ở đâu mình thuê nhà ở đó. Dạ. Nếu như mình ở luôn ở Dĩ An được không bạn ha? Vì nhà mình á thì mẹ cũng có một cái miếng đất nhỏ muốn để dành cho mình, là khi mà dựng vợ gả chồng á thì sẽ xây nhà ở đó, để cũng gần gũi bên gia đình. Nếu mà như vậy thì bạn có đồng ý không bạn ha? Nếu như bạn muốn định cư dưới Bình Dương thì mình cũng đi không thành vấn đề. Tại vì đi từ Bình Dương đi lên thành phố đi cũng gần chứ không có xa. Bạn có đất rồi giờ mình có đất rồi, sướng muốn chết. Của hồi môn mà. Anh thấy bên đây cũng tính toán rất là kỹ. Mình xem mặt bên kia đàn gái coi sao nha. Dạ. Bên đây tính kỹ lắm. Dạ em chào người Linh. Tính kỹ tới mức mà mình cưới người đó về phải lo đầy đủ, rồi có con cái kia nữa, rất chín chắn. Em có yêu cầu cần anh làm gì cho em không? Em thì chắc là chỉ cần ảnh là giúp đỡ em, san sẻ em trong cái công việc quán xuyến gia đình. Với lại tính em thì không có quyết đoán, nếu như mà anh quyết đoán được thì giúp em, hỗ trợ em thì rất là vui. Dạ. Cái này dễ mà. Cái này dễ. Thôi tưởng gì chứ quyết đoán hay lắm. Có gì em xử lý luôn ha, em ra quyết định luôn. Vợ mà giao mình quyết định mừng lắm, tôi không quyết định được, có vợ tôi quyết định hết luôn. Chứ nó khổ vậy đó. Hôm nay em đi có người thân nào đi theo ủng hộ em không? Dạ hôm nay em đi với mẹ. Dạ chào cô ạ. Nãy giờ theo kinh nghiệm của cô người lớn tuổi á, cô nhìn coi. Qua cái chuyện mà trao đổi nhau á thì
thì cô cũng thấy con thật thà, thiệt tình. Nhưng mà đối với Hoàng Anh á thì có nhiều khuyết điểm. Cô cũng mong con với Hoàng Anh là quen với nhau, trao đổi với nhau. Nếu mà được á thì tiến tới, còn không á thì mình làm bạn. Thì thôi cô cũng cảm ơn. Cô thấy con rể tương lai mình được không cô? Bây giờ thì cô khó nhận xét lắm, phải quen rồi cô phải biết, chứ còn nhìn qua như vậy thì cô không có thể nào, đâu phải bà bói đâu mà cô có thể nhìn được. Nói chung là cô chỉ có 2 đứa con gái, con cô thì nó rất là ngoan, thành ra cô cũng muốn cho con cô có một tấm chồng, có nghĩa là đàng hoàng. Đó là nỗi lòng, là tâm sự của người mẹ. Cũng lo lắng cho con gái của mình ha. Dạ. Mà bạn trai muốn nói gì để cho bên kia tin tưởng mình hơn chút không? Dạ, nếu như cái cô nói vậy á, thì chắc con đáp ứng được 60-70% gì đó. Còn 30% còn lại sao? Đi là mình tích lũy từ từ. Tích lũy từ từ đúng không? Dạ. Cảm ơn cô. Bạn trai ơi, mình hôm nay mình có đi với người thân không? Dạ, đi người thân đi của em đi lên đây thì không có được chị ơi. Thấy ổn rồi đó. Thôi bây giờ hai trẻ gặp nhau đi. Kéo màn lên. Dạ chào bạn, chào anh. Chào em. Bạn gái rất là xúc động đấy. Anh có món quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh ạ. Hoàng Anh đã khóc đấy. Em hết run chưa? Dạ em thì không có run, chỉ là em hơi xúc động chút xíu. Dạ. Em xúc động đi mẹ em nói hay là làm sao? Dạ em thì rất là thương mẹ, bởi vì gia đình đã lo cho em rất là nhiều, nên là em không kiềm chế được cảm xúc của mình. Dạ. Cảm nhận về nhau thế nào hai bạn? Em thấy bạn này thì em cũng đi rất là thích. Dạ em cảm ơn. Em thích về gì? Em thích cái răng của bạn đó. Thích cái gì? Cái răng. Em thì tính em hơi rụt rè, nhưng mà nếu mà quen thân với em á thì em bộc lộ bản chất của em cũng hơi nhí nhố, hơi tương tự. Bên nó rụt rè, em đây còn run nữa, đây nói ít hơn nữa. Thôi hát bài tỏ tình đi bạn. Hát bài cho nó phá tan bầu không khí rụt rè đi. Thì bây giờ anh cái giờ để em xin hát bài Buồn Con Sáu Sậu nha. Dạ. Bài ý nghĩa quá hả? Thì tại vì em chỉ thuộc lời cái bài đó thôi. Rồi. Ai nhanh tay trên đồng đang gánh từng bụi lúa thơm. Anh thương em bên này không dám lời sang bên đó. Anh nhắn gửi lời thương theo tiếng chim sáo bay trên đồng. Rằng sèn mùa sau anh gánh lúa về nhà em. Họ ơi câu hát xưa ân tình, trăng tròn đẹp đôi. Chim sáo về nơi đâu, ai buồn ai thương nhớ. Xin nhắn lời cho nhau dơi, nhớ mong đêm ngày. Tiếng chim kêu đâu đó, nói xa hơn nói gần. Mỗi mai anh không dám, em bằng lòng làm vợ anh không? Cái bài đó có ý nghĩa. Anh tưởng đâu hát cái vụ kia. Em tưởng cái gì mà buồn chia tay như vậy là thì ra cái cô cuối vô được. Con sáo sổ lòng bay xa chứ. Trời ơi, được bạn Nam tình được. cảm nhau một vài câu nữa nó ngọt ngào để đâu gọi là chứng minh cái tình yêu của mình để cho bạn gái nhấn nút đi. Thì nếu như anh là đi mối tình đầu của em thì anh thì cũng sẽ là đi mối tình cuối của em. Chúng ta sẽ đến cái phần hết sức là quan trọng. Suy nghĩ nha. Chúng ta có 3 tiếng đếm. 1 2 3. Rồi, chúc mừng các bạn. Mình nắm tay nhau cái đi bạn, mình cảm nhận. Đây có lẽ là cái nắm tay đầu tiên của bạn. Đầu tiên dạ. Bạn cảm giác thế nào? Em thì chắc là đang run nên không có cảm nhận được gì nhiều ạ. Bàn tay bạn ấm mà. Đây là những chiếc vé xem phim. Tôi mong rằng các bạn sẽ báo tin cho Bùi Linh và Cát Tường thật sớm. Hạnh phúc đang trong tầm tay chúng ta, đừng để nó trôi đi nhé. Dạ em cảm ơn Bùi Linh. Đây gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Em cảm ơn chị Cát Tường. Nào hãy nắm tay đưa bạn gái đi xem phim.
duyên dáng có điều nhuộm tóc thì về không thích thì nhuộm đen lại thôi đúng không Linh? Dạ. Đẹp mà. Tại vì mình có định kiến không thích nhuộm tóc là sao, phụ nữ người ta làm đẹp chuyện bình thường. Em thì dễ thay đổi lắm chị. Dạ. Ủa người dễ thay đổi vậy là đâu có lập trường đâu hả anh? Khi mà mình biết cái nhuộm tóc đó thì cái ấn tượng ban đầu không tốt, nhưng mà mình có thể mình sửa được. Bây giờ lỡ người ta có xăm nơi bắt dế những cái con bướm rồi sao? Chào bạn. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào tất cả các bạn có mặt hôm nay. Bạn tên là gì? Dạ, em tên là Lương, tên đầy đủ là Lê Văn Lương. Bao nhiêu tuổi bạn? Dạ, em hiện tại là 32 tuổi. 32, làm nghề gì? Dạ, em hiện tại là đang quản lý bên kinh doanh ạ. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra phía trước. Xin mời bạn. Dạ, em chào chị Cát Tường, em chào anh Quyền Linh và chào tất cả các bạn. Dạ, mình tên là Nguyên, năm nay 28 tuổi, làm nhân viên xuất nhập khẩu, chuyên về chứng từ. Nguyên 28 tuổi. Dạ. Ủa quê Nguyên ở đâu? Dạ, em ở Sài Gòn chị. Rồi trong cơ quan rồi có nhiều bạn trai không? Cơ quan em cũng có mấy anh sale nhưng mà mấy anh đó là có gia đình có con hết rồi. Thường những cái ưu điểm của bạn là gì? Ưu điểm của em á là thích nấu ăn, thích làm bánh, em hay làm bánh lắm. Ngon không? Dạ cũng ăn được. Bánh gì? Dạ em làm cheesecake, làm bánh lăng rồi rau câu rồi nhiều loại bánh đó chị. Cái này được đấy anh à? Dạ cứ cuối tuần là vô bếp làm bánh thôi chứ không có đi hẹn hò. Thì bây giờ vừa làm bánh vừa hẹn hò. Dạ chắc cho ảnh làm chuột bạch. Anh Lương ơi, có thích ăn bánh không? Dạ em thích lắm chị ạ. Nãy bạn nói là bạn quản lý kinh doanh. Dạ. Cụ thể là việc gì? Thì hiện tại thì quản lý kiêm giám đốc chi nhánh của công ty Dục Hoa Việt. Thế còn Nguyên thì nãy là mình giới thiệu cái mặt mạnh của ha. Còn những nhược điểm của mình. Em là cũng có hơi nóng tính, với là em cũng hơi thẳng quá. Cái gì em cũng muốn rõ ràng hết, chứ không có lững lờ con cá vàng. Nhưng mà mình duyên dáng như vậy, mình đã có người yêu chưa? Dạ em cũng có 2 mối tình rồi chị, nhưng mà cũng chia tay cũng lâu rồi. Lâu là bao lâu? Dạ chắc cũng khoảng 2-3 năm rồi đó chị. Bên kia có 2 mối tình, bên đây có mấy mối tình? Dạ em thì có 2 mối tình ạ. Cũng 2 mối tình luôn? Dạ. Chia tay cách nay bao nhiêu lâu rồi? Dạ cũng được 2 năm rồi anh ạ. Cũng 2 năm rồi. Lý do tại sao chia tay? Do là cái tính cách không chưa được hợp nhau, và cái là khác đạo nữa nên là. Vậy theo bạn thì người nào mới hợp ý của bạn? Em thì cũng đơn giản lắm, người cao 1m6 trở lên. Cao 1m6 trở lên. Thân hình cân đối một chút. Rồi. Biết chia sẻ, biết lắng nghe, biết vun đắp trong gia đình. Ở bên đây Nguyên muốn hỏi anh mà nãy giờ không dám hỏi là anh Lương là quê ở đâu? Em là quê ở Thanh Hóa đó. Lấy vợ về xong rồi đưa đi về Thanh Hóa hả? Ở nào nó phát triển tốt thì mình ở. Về quê vợ ở được không? Dạ chắc là không được ạ. Lý do tại sao? Giống như mình mà ở đó thì nó có gò bó. Không có gì ai gò bó bạn. Nhưng nó không được thoải mái, nhưng mà mình tự do ở. Ủa mà anh ơi, bây giờ em ở Sài Gòn rồi sao anh? Sài Gòn thì anh thích rồi em ạ. Vậy sao anh không thích ở quê vợ? Anh đang hiểu anh Quyền Linh nói là quê vợ là hiểu nhầm sang là ở nhà vợ. Vậy anh có nhà chưa? Dạ chưa chị ơi. Anh không có nhà đâu, anh không ở nhà vợ nữa, giờ ở nhà nào? Hiện tại thì mình cứ thuê ở nào đấy mà mình ở tạm đi. Cái gì mà anh không thích về người phụ nữ? Không thích xăm hình này, nhuộm tóc này. Không thích cái tính giống như một cái chuyện đó mà nhắc đi nhắc lại nhiều lần. Rồi càm ràm á, phụ nữ hay dạ, đúng càm ràm đấy. Mệt lắm. Thì em vậy nhiêu đó thôi đúng không? Dạ nhiêu đó thôi. Mình thích người yêu mình làm gì cho mình? Làm bánh. Cái mẫu người đàn ông bạn thích là người như thế nào? Dạ em thích người cao hơn em khoảng 1m7. Tại vì em 1m65, không có gia trưởng, không hút thuốc và không có vũ phu đánh phụ nữ. Bạn có cái hình mẫu lý tưởng nào không? Anh Quyền Linh bên bển chị. Thấy chưa? Thấy tôi chưa? Trời ơi gì vậy? Vì nụ cười đó là nụ cười như hơi lên cao đó. Sảng khoái quá. Bạn kia bạn nói như vậy rồi đó, mình thấy mình đáp ứng được khoảng bao nhiêu phần trăm? Dạ em đáp ứng được khoảng 8% đấy. 80% rồi. Kìa, có người tìm kìa. Dạ chào chị. Anh cao bao nhiêu? Dạ em cao 1m74. 74 là vượt chỉ tiêu rồi ha. Dạ. Mà hiện giờ là anh ở với ai? Em ở với là ông anh ạ. Còn gia đình mà còn ở ngoài quê hết? Gia đình ở ngoài quê hết rồi chị. Bên đây người ta nhuộm tóc đỏ lòm mà sao mặt rất duyên dáng, có điều nhuộm tóc thì về không thích thì nhuộm đen lại thôi đúng không Linh? Dạ. Đẹp mà. Tự nhiên mình có định kiến không thích nhuộm tóc là sao, phụ nữ người ta làm đẹp chuyện bình thường. Em thì dễ thay đổi lắm chị. Dạ. Em ba phải. Ủa người dễ thay đổi vậy là đâu có lập trường đâu hả anh? Khi mà mình biết cái nhuộm tóc đó thì cái ấn tượng ban đầu không tốt, nhưng mà mình có thể mình sửa được. Bây giờ lỡ người ta có xăm nơi bắt dế những cái con bướm rồi sao? Xăm là không chịu ạ.
Bây giờ là không thấy, bây giờ cưới về mới thấy rồi sao? Cưới rồi thấy thì thôi xong rồi chị. Là bỏ luôn hả? Hay là ván đã đóng thuyền rồi? Ván đóng thuyền rồi. Ván kia nay đã đóng thuyền rồi. Lát nhớ kiểm tra nha, tôi thấy có rồi đó. Có không? Để anh lo cái vụ này cho. Kiểm tra nha. Rồi anh kiểm tra giúp. Trời đất ơi, thiệt á hả? Dạ. Nhờ tôi thiệt á trời. Kiểm tra, kêu kiểm tra gì? Dạ em chào anh Quyền Linh. Ôi, nói cái đồng tiền sao mà như cái giếng vậy ông ơi. Khen qua khen lại nữa. Má rồi đẹp vậy trời. Cái này có thẩm mỹ không? Dạ Quét không. lỗ rồi nghe má gì không? Dạ không, tự nhiên anh. Sao mà nhuộm tóc đỏ khe vậy? Hả? Bởi vì anh bên kia không chịu nhuộm tóc à. Về xóa đi. Thôi em thích màu này. Thí dụ giờ yêu quá rồi anh bắt phải xóa đi rồi có xóa không? Dạ không, anh yêu em thì anh yêu trọn vẹn chứ làm sao bắt em theo anh. Giờ bắt buộc anh phải kêu là xóa luôn, bỏ màu luôn thành màu đen chịu không? Màu đen thì chịu. Màu xanh rồi. Dạ không. Rồi. Có xăm không? Dạ không. Có. Ủa mà giờ có thì sao? Có bên kia không chịu. Dạ không có xăm. Không có xăm không? Dạ. Thiệt không? Thề. Trời ơi gì chưa trơn thề tình luôn. Thề ha. Rồi yên tâm rồi, không có xăm. Anh kiểm tra hết rồi. Dễ thương. Sẽ hù người ta, Nó có lỗ rồi người ta chứ. Chưa gì hết trơn thề Nôn có quá. rồi. Hả? Nôn quá. Nôn hả? Nôn nào rồi? Nôn nào? Bây giờ ở cơ quan em quản lý nhiều cô đẹp sao không có quen ở cơ quan mà tới đây làm gì? Có gia đình hết rồi. Có gia đình hết hả? Dạ. Có nhóm bạn đi theo hả? Đúng rồi. Thôi đi hỏi nhóm bạn coi. Chào các bạn. Vâng, chào anh Quyền Linh ạ. Anh dây mà nó không có người yêu là sao? Vâng, thưa anh Quyền Linh là anh Lương thì mấy năm vừa rồi là cứ mải miết với công việc. Đây là ba bạn cùng làm một công ty. Là lính của anh hết hả? Dạ em là lính của anh Lương đấy ạ. Lính mà dễ gì em nói xấu sếp. Vậy hỏi chi? Đẹp trai gì mà dễ gì không có ai theo. Đừng có gì giả bộ tôi làm mai xong rồi mai tự nhiên có người đánh ghen mệt lắm nha. Có người yêu cơ quan không? Dạ không anh ơi. Chắc chắn ha? Dạ chắc chắn. Bắt tay cái coi. Dạ. Thề giống bên kia đi. Thề luôn ạ. Thề luôn. Thôi. Hai bên thề luôn rồi. Bây giờ mình kéo màn cho hai bên gặp lại nhau đi. Chứa gì đã thề. Hồi hộp chờ đợi. 1, 2, 3. Quay qua bên kia. Chào em. Đó. Em chào em. Dạ em cảm ơn anh. Dạ. Trời, hai người cao bằng nhau luôn. Thấy em xinh. Ồ, cái má lúa đồng tiền thì giống chị Cát Tường. Dạ em cảm ơn anh. Giống Cát Tường ế với lại em Em đến đây tìm người yêu mà anh. có bạn cơ quan làm mai Cát Tường luôn đi. Anh cho em hỏi là anh có biết làm việc nhà hay nấu ăn gì không ạ? anh biết làm. Mấy công việc đó thì anh làm được. Dạ, anh biết san sẻ công việc với vợ đúng không ạ? Đúng rồi ạ. Thế anh hỏi khi mà quen nhau thì bao lâu thì em có thể là kết hôn, lập gia đình được? À em cũng lớn rồi đó, nếu như được thì mình tìm hiểu rồi khoảng vài tháng hoặc 6 tháng. Anh thích cái điểm này. Dạ em không muốn lâu dài đâu anh, tại vì nhiều khi lâu dài con người ta hay thay đổi lắm. Vậy hả? Dạ. Thời gian ở trên này nó 2 phút thì mình không có hiểu nhau được, thì anh cũng mong là mình có thể gặp ở ngoài để mình có thể hiểu nhau hơn. Chưa gì hẹn ngoài. Ai cho hẹn ngoài? Hẹn đây chưa xong. Hẹn đây chưa xong hẹn ngoài gì? Hẹn ở đây. Mình tiếp đi. Suy nghĩ của anh về tình yêu hôn nhân sao ạ? Đó là cái sự hai người đồng cảm, biết chia sẻ cho nhau. Dạ. Anh có kiểu như là anh có hay lén phén hay là dạng như có người yêu rồi nhưng mà anh hay có so sánh người yêu anh với người phụ nữ khác không? Cái này thì anh không em ạ. Dạ. Dám nói có. Giờ còn 30 giây nữa hả? Nói một câu thiệt là ngọt ngọt, tôi nói mát như đường cát, mát như đường phèn coi. 2, 3 bắt đầu. Cái này thì mới hôm nay là cơ hội để mình quen nhau, thì cái gì cũng phải từ từ đúng không ạ? Thì hôm nay thì có cơ hội rồi, mình ra ngoài mình sẽ là làm quen. Mình ra ngoài mình làm cái gì ra ngoài hoài vậy? Rồi mình tính chuyện trên đây, tỏ tình trên đây nè, làm gì đi để cô quyết định cô bấm nút hay không mới có ra ngoài chứ. Hát bài đi. Hát bài đi kìa, dưới đồng nghiệp kêu hát bài kìa. Em sẽ bài làm vậy nhé. Quá dữ. Làm vợ anh nhé, anh sẽ có một bờ vai thật rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em. Thôi em không hát được đấy. Em đã cố gắng. Hát bài này với mấy người rồi? Dạ em là được tin đó.
Thiệt không? Thiệt luôn anh. Chắc như đinh đóng cột đó. Rồi hết thời gian. Bây giờ chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định hẹn hò hay không hẹn hò. Chuẩn bị nha. Suy nghĩ thật kỹ quyết định nha. 1 2 3. Hay quá rồi. Bạn trai hồi hộp luôn. Dạ em hồi hộp lắm ạ. Nếu bạn nữ không bấm thì sao? Dạ không nắm thì em buồn đấy ạ. Nãy nãy anh đòi nắm tay, bây giờ nắm tay thử coi. Sáu tháng cưới luôn hả? Dạ đúng ạ. Được không? Dạ được. Nôn quá rồi đúng không? Gửi tặng hai bạn một cặp vé xem phim. Đây, tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Dạ. Chúc hai người có thật nhiều niềm vui trong cuộc sống nha. Và tìm thấy được hạnh phúc cho riêng mình. Dạ, em cảm ơn anh Kiều Linh với lại chị Cát Tường là... Rồi hai người nắm tay đi xem phim đi. Dạ. Nắm tay dẫn đi coi phim, đúng rồi. Đáp ứng được trên 50%. Trên 50%. Nhưng mà nhà trai muốn hỏi nhà gái có ưu điểm khuyết điểm gì không ạ? Dạ, ưu điểm thì là người sống tình cảm, nhanh nhẹn, hoạt bát và xử lý mọi tình huống trong gia đình, thì là nói chung là người đùm bọc chia sẻ với tất cả các chị em trong gia đình. Cái khuyết điểm thì nói chung là cũng hơi nóng tính, và cũng không được khéo léo lắm trong vấn đề cư xử, nói lời ăn tiếng nói đó, cái cách nói của mình đó, không được khéo léo lắm thôi. Dạ. Thật ra thì cũng rất là hay, tại vì con rất là ít nghe một người mà tự nhận xét về bản thân mình là không khéo léo lắm trong lời ăn tiếng nói. Nhưng mà cô lại tự nhận xét về mình như vậy là chứng tỏ là cô rất là hay đó, hơi khéo đó. Mình biết nhận ra cái lỗi của mình là người không bao giờ để xảy ra lỗi đó. Đúng rồi, dạ. Mặc dù là không khéo léo nhưng mà Nguyên là làm chủ tịch công đoàn của bệnh viện mấy nhiệm kỳ liên tục, tức là Nguyên đứng về bảo vệ quyền lợi cho người lao động. Nên là cũng được bằng khen của Bộ Lao động Thương binh Xã hội, bằng khen của Liên đoàn Lao động thành phố, bằng khen của và mấy năm liền chiến sĩ thi đua cấp cơ sở. Hay quá. Quá khéo léo luôn rồi đó. Xin mời anh ngồi ạ. Xin được mời nhà gái. Dạ chào chị. Mời nhà trai giới thiệu về mình. Xin chào anh Quyền Linh, xin chào chị Ngọc Lan, xin chào bạn gái ở bên kia, xin chào tất cả khán giả. Chương trình thì rất là chu đáo, do đó tôi cũng soạn cái chương trình của tôi một tí cho nó ngắn gọn cho nó. Dạ. Tôi xin đọc tất cả các cái thông tin của bên tôi trước. Dạ. Thứ nhất tôi tên là Trần Văn Niềm. Giấy khai sinh thì là sinh năm 1954 nhưng mà thật sự là sinh năm 1955, tức là tuổi Mùi Mạng Kim, quê quán Thái Bình, và tôi là giảng viên đại học ở trường Đại học Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh ở đường D2 đấy. Cái ưu điểm của tôi là tự lực cánh sinh từ bé, vì nhà chỉ có 4 anh em trai, tôi là thứ ba. Và cái ưu điểm thứ hai là thích nghi với mọi hoàn cảnh trong cuộc sống. Cái thứ ba là vui vẻ hòa đồng. Cái thứ tư là có lòng tôn trọng, tự trọng trong cái tình bạn cũng như trong tình yêu. Cái đặc điểm thứ năm là tôi yêu thích môn bóng bàn và cái dòng nhạc cụ dân tộc. Thế còn về nhược điểm thì tôi hơi bị ít nói, và trong các cái quan hệ cuộc sống thì nhiều khi nó lại là một cái tác động tiêu cực. Ví dụ như trong quan hệ vợ chồng ấy thì đã có người đánh giá tôi là vì ít nói nên anh ta liệt vào là ông là nhu nhược, không biết dạy vợ. Đấy. Thế còn về hôn nhân của tôi thì khi năm 30 tuổi tôi lấy vợ và 9 năm sống ở Hải Phòng ấy, thì các cái mâu thuẫn của hai vợ chồng hầu như là ít, nhưng mà tôi cũng không để ý đến nó. Nhưng khi vào Sài Gòn được 3 năm và sau khi xây được căn nhà thì hai vợ chồng cãi lộn và vợ tôi đã viết đơn ly dị 2 lần nhưng tôi không ký. Vì lúc đó cháu trai lớn là 11 tuổi, cháu trai thứ hai là 7 tuổi. Thì lúc này cô ấy là kế toán trưởng và là trưởng phòng tài vụ của trường Đại học Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh. Trong cái đó tôi là giảng viên bình thường thôi. Thế sau đó thì các cái mâu thuẫn nó ngày càng nhiều và tôi cố sống nhẫn nhục, chịu đựng để cho gia đình êm ấm. Và đến lúc về hưu thì tôi không chịu được nữa, tôi
cái đơn ly dị. Trước đó thì cô ấy viết đơn ly dị tôi lúc khi ở Hải Phòng vào đây mới được 3 năm, còn lúc về hưu thì tôi đơn ly dị. Và giờ đây tôi muốn tìm một người bạn gái có ngoài cái sự chung thủy ra thì trong cuộc sống phải có sự tôn trọng lẫn nhau, biết lắng nghe và biết chia sẻ, sống vì nhau để có cho cuộc sống vui vẻ hơn cái giai đoạn dạ. đó. Chú cho xin văn bản luôn ạ. Dạ. Dạ, cảm ơn chú. Đây là văn bản của chú, con sẽ giữ để con làm y chang vậy chú ha. Dạ, rồi. Chú viết thành đó, văn bản luôn hả? có văn bản luôn, tôi gửi cho nhà gái để nhà gái có thể thực hiện theo văn bản của chúng tôi. Dạ, chào chị. Dạ, đây văn bản của nhà trai gửi nhà gái á. Dạ, cảm ơn. Dạ. Rồi. Văn bản đó mình giữ nha. Dạ. Rồi nếu cuối cùng nếu được thì mình cùng ký vô văn bản giùm cái. Dạ. Có gì không đúng đem ra nói chuyện. Dạ. Chú à. Tặng cô Ngọc Lan cây sáo. Dạ. Tặng anh Dạ. lên cây sáo. Dạ, cảm ơn. Cây nhà lá vườn. Dạ mình tự làm luôn hả? Vâng, tự làm và tự hay quá vậy ta. Học môn. Trời tiếc quá con không biết thổi sáo. Hả? Trời ơi. Đây hả? Đúng rồi. Biết không? Được không? Ủa đúng đầu không vậy? Hả? Thử coi. Anh bịt kín lỗ vào, 3 lỗ này bịt kín 3 lỗ. Dạ. Lỗ này là lỗ đinh âm. Dạ. Vâng. Lỗ này đó hả? Lỗ này đinh âm, còn 6 lỗ này là 6 ngón. Thấy lỗ nào cũng như lỗ đó. nó chỉ khác nhau khoảng cách thì nó sẽ tạo ra âm. Ví dụ như bịt kín là đô, rê, mi, fa, son, la, si. Dạ. Vâng. Rồi từ từ em sẽ tìm hiểu từng lỗ. Cháu sẽ về tự học ở trên mạng. Nói chung là thôi về nghiên cứu các lỗ ha. Rồi từ từ mình sẽ tìm cách mình thổi từng lỗ nó cũng kêu thôi. Đề nghị biên tập giữ nguyên cái khúc này không được cắt. Ủa đúng mà. Tôi không nói gì cả. Tôi chỉ nói như vậy thôi. Nha. Gửi bà mối giữ kỷ niệm chơi. Dạ, cảm ơn nhà trai, thôi cảm về ơn nghiên chú. cứu nha. Dạ. Okay. Rồi bây giờ mình sẽ đến với phần giới thiệu của nhà gái nè. Dạ. Xin chào hai MC Kiều Linh và Ngọc Lan, và chào anh trai bên kia hàng rào. Chào toàn thể khán giả trong trường quay. Tôi tên đầy đủ là Phan Thị Thuận, sinh năm 1959. Hiện nay đang ở tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Trước đây là tôi từng làm một bệnh viện ở tại quận Tân Bình 33 năm. Tôi cũng đã nghỉ hưu, hiện nay đang hưởng chế độ hưu trí của quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh luôn. Và về hưu thì tôi là nội trợ, hiện nay không có làm hưởng chế độ hưu và có những cái việc phụ khác thôi. Dạ. Cô hơi run. Dạ, cô run lắm, cô nói chuyện giọng rất là run. Có Ngọc Lan ở đây rồi, cô đừng run nha. Không có gì, thoải mái lên. Dạ. Ở đây có nhiều người ủng hộ mình lắm ha. Dạ. Bây giờ mình gia đình mình có mấy người con rồi? Dạ, tôi lập gia đình được từ năm 86. Nhưng mà thật sự hai vợ chồng không có hợp nhau, cho nên là cái sự gần gũi không có nhiều, cho nên là bản thân tôi cũng chưa có con. Không có luôn. Dạ. Thôi. Nhưng mà cô và chú ly hôn với nhau khi nào ạ? Ly hôn năm 2023, 03. Dạ. Tức là 2003 đấy, tức là 20 năm rồi đó. Dạ, tưởng 23 là hơi mệt đó. Dạ. Năm sau mới tới 23. Dạ. Dạ. Rồi bây giờ chắc là thôi chuyện cũ mình cũng bỏ qua ha. Dạ. Nó cũng trở thành những cái ký ức rồi. Dạ. Mình cũng chưa có một đứa con nào cả, mà mình hôm nay cũng lớn tuổi rồi. Dạ. Mình chắc mình cần một cái người bạn tri kỷ hả? Dạ. Gì hả? Dạ. Một người bạn tri kỷ như thế nào ạ? Dạ, cái thứ nhất thì bản thân tôi thì là người sống rất chung thủy, giàu tình cảm và biết chan hòa, biết chia sẻ, thì và cũng mong muốn là tìm được người bạn trai ở đây là cũng là chung thủy là cái đầu tiên, vì ông chồng trước tôi cũng không chung thủy cho nên là trừ với đó cho nên hai vợ chồng bị tan vỡ. Cho nên là cái đầu tiên là chung thủy, thứ hai là biết chia sẻ, thấu hiểu và không gia trưởng, không thuốc lá, không rượu bia. Mình có thuốc lá rượu bia gì không? Không,
có thuốc lá nhưng bỏ mười mấy 20 năm nay rồi. Giờ hút cũng không tốt đâu. Vâng, không tốt thế nào. Rồi mình có gia trưởng không? Không gia trưởng. Dạ. Không rượu bia, không hút thuốc lá, không Dạ. gì hết. Mình có chung thủy không? Có chung thủy. Dạ. Dạ. Bây giờ tới tuổi này không chung thủy cũng không được luôn. Đúng rồi. Dạ. Tuổi này thì mình muốn tìm một người tri kỷ, Dạ. tâm sự với nhau, Dạ. nương tựa vào nhau lúc trái gió trở trời. Dạ. Thật ra tuổi này nói chuyện yêu đương thì nó hơi gọi là quá, nhưng mà thật ra là mình cần một cái tình. Đúng Dạ. đúng không nhà gái? Dạ. Mình cần một cái tình, cái nghĩa để cùng gọi là nắm Hùng- tay hùng nhau người già nhau. về Dạ. chăm sóc tuổi già lẫn nhau. Dạ. Ha? Dạ. Thôi bây giờ mình nói về tiêu chí. Tiêu chí nói rồi. Mình hỏi tiêu chí bên kia, bên kia tiêu chí nói rồi. Thật ra Tiêu là chí có, nhà gái coi thử coi có đáp ứng được bao nhiêu phần trăm nhà trai. Nhà trai cẩn thận lắm, dạ làm nguyên cái văn bản luôn à. Nói chung thì cơ bản thì là cũng đáp ứng được trên 50%. Trên 50%. Dạ. Nhưng mà nhà trai muốn hỏi nhà gái có ưu điểm khuyết điểm gì không ạ? Dạ, ưu điểm thì là người sống tình cảm, nhanh nhẹn, hoạt bát và xử lý mọi tình huống trong gia đình, thì là nói chung là người đùm bọc chia sẻ với tất cả các chị em trong gia đình. Cái khuyết điểm thì nói chung là cũng hơi nóng tính và cũng không được khéo léo lắm trong vấn đề cư xử, nói lời ăn tiếng nói đó, cái cách nói của mình đó, không được khéo léo lắm thôi. Dạ. thật ra thì cũng rất là hay, tại vì con rất là ít nghe một người mà tự nhận xét về bản thân mình là không khéo léo lắm trong lời ăn tiếng nói. Nhưng mà cô lại tự nhận xét về mình như vậy là chứng tỏ là cô rất là hay đó, hơi khéo đó. Mình biết nhận ra cái lỗi của mình là người không bao giờ để xảy ra lỗi đó. Đúng rồi. Dạ. Mặc dù là không khéo léo nhưng mà Nguyên là làm chủ tịch công đoàn của bệnh viện mấy nhiệm kỳ liên tục, tức là Nguyên đứng về bảo vệ quyền lợi cho người lao động. Nên là cũng được bằng khen của Bộ Lao động Thương binh Xã hội, bằng khen của Liên đoàn Lao động thành phố, bằng khen của và mấy năm liền chiến sĩ thi đua cấp cơ sở. Rồi, hay quá. Quá khéo léo luôn. Khéo léo lắm luôn á. Còn mình có ưu điểm khuyết điểm gì nói cho nhà gái mình nghe bên kia cái đi. Khuyết điểm thì ban nãy tôi nói rồi nhưng bây giờ nhắc lại. Mình có cái tật xấu gì không? Tật xấu tức là xấu nhất tức là ít nói đấy, ít nói quá. Ít nói quá. Vâng. Ít nói quá. Bây giờ con cái ở với ai vậy? Con cái ly hôn, trước khi ly hôn thì chia tài sản xong xuôi hết rồi. Con trai thứ hai nó ở riêng, vợ với thằng con cháu nó 5 tuổi. Thế còn thằng lớn thì ở với mẹ nó, còn tôi ở riêng. Chú ở riêng một mình. Tài sản chia riêng hết một mình vào nhà luôn. Chia là chia nhà cắt làm đôi đó hả? Không, ví dụ như là 2 cái nhà thì mẹ có 2 cái nhà. Ví dụ thế thì mỗi người cái. Vâng, người cái. Là giờ mình ở nhà riêng rồi đúng không? Vâng, nhà riêng. Có con cái ở chung không? Không, một mình tôi hết. Một mình tự thôi nấu hả? ăn nướng đi chợ hết. Con chú lớn chưa? Thằng sinh năm 84, một rồi. một sinh năm 89, lớn hết rồi, lấy Lập vợ. gia đình hết rồi hả chú? Không có chờ con được đâu. Con tưởng Lan. chưa lập gia đình. Không được kiếm thêm. Con tính kiếm thêm. Không có chờ con được đâu Lan ơi. Con đừng có kiếm thêm ở đây ha. Dạ thì thôi. Mình đang làm mai, mình không có vô kiếm thêm ở đây. Thì thôi. Nha. Tại vì thực sự ra với cô chú á, thì con rất là con là cái người không có kinh nghiệm nhiều trong cái này, nên là ngày hôm nay có lẽ là vai trò của con sẽ là ngồi lắng nghe nhiều hơn. Đúng rồi. Dạ. Thật ra nhà trai nhà gái cũng lớn tuổi rồi, có thể tự quyết định cho mình một người tri kỷ nào đó. Mình chỉ là đứng mình nghe thôi. Mình góp ý. Thật ra đường đời mình không bằng dạ, đúng. nhà trai nhà gái không đâu. dám góp ý. Không có dám góp ý. Nhà gái hiện nay mình ở với ai à? Dạ, ở một mình ạ. Một mình. Dạ. Nhà riêng mình luôn hả? Dạ. Vậy thì hai người chắc phải cho thuê căn nhà, mình lấy tiền đó mình sống thôi. Mình sống dạ, thôi. đi chơi đi du lịch. Ở hai cái nhà nó dư. Dạ. Hai người ở một cái thôi. Dạ. Theo Linh là vậy ha. Dạ. Hôm nay nhà gái mình đi với ai ạ? Dạ, đi có đứa em gái với đứa cháu gái ngồi đây ạ. Dạ. Dạ. Rồi mời đại diện nhà gái nói chút xíu thôi. Trước tiên cho con xin chào chú Huyền Linh với chị Ngọc Lan. Chào chú với chào tất cả khán giả trường quay. Con thấy chú ở đây cũng khá ok á. Hợp với cô lắm luôn á. Cô con thì rất là dễ thương, rất là nhanh nhẹn, chỉ có một cái là cô hơi nóng tính chút xíu thôi. Chủ tịch công đoàn là phải quyết đoán chứ không phải là nóng tính đâu.
Thật ra những người này là phải bản lĩnh lắm mới làm cái vị trí đó. Dạ. Có gì về chú thuyết phục cho cô chút xíu. Nhưng mà cô rất là dễ thương. Dễ thương đúng không? Dạ. Dạ con xin hết. Cảm ơn. Cháu cũng dám nói nhiều thôi. Cháu chỉ nói như đó thôi, cũng dám nhiều đâu. Nhiều khi sợ chú la. Rồi. Chú ơi, mình đi với ai vậy chú? Chú hôm nay không muốn thông báo với ai cả. Chú muốn nó thành công xong về thì bắt đầu mới thông báo. Dạ đúng rồi. Thành công về mình làm một tiệc hoành tráng luôn. Vâng, đúng. Vâng. Coi như là một ngày để kết nối hai tâm hồn lại với nhau. Lúc đó mình mới giới thiệu với con cái với anh em bạn bè. Nhớ kêu Linh với Ngọc Lan làm MC nha. Rồi thôi mình mở rào. Dạ mở rào. Nhà trai nhà gái này đặc biệt lắm, mở rào. Hôn nặng run chú quá. ạ. Chào anh. Anh tặng em bó hoa. Dạ. Tình yêu. Dạ, em cháu có cái quà ạ. Em cũng có chút quà tặng anh. Ở đây là một cái chai dầu nóng gia truyền mà để bảo vệ sức khỏe xương khớp. Dạ, có tuổi. Dạ. Thế xin lỗi em nói rằng bác là em là tỉnh nào? Dạ, đúng ra thì gốc em là miền Trung, là ở Quảng Trị. Nhưng mà vì bố mẹ là đi cách mạng tập kết ra Bắc, sinh ở ngoài Bắc. Rồi sống cũng nhiều tỉnh, bố mẹ đi công tác ở nơi nào thì con đi theo đó. Cho nên các tỉnh miền Bắc, miền Nam là cũng đi hết. Dạ. Rồi về công tác ở quận Tân Bình từ năm được 33 năm về nghỉ hưu đến nay rồi. Nói chung là giờ cũng có cuộc sống bình ổn. Bây giờ trước khi mình giao lưu kết nối đó, mình làm tiết mục văn nghệ, lấy cái gọi là đó, đây, cái này không hỏi được hả? Không thôi được, cái này tôi quen rồi. Cái này tông đô, cái này tông đô, cái này tông rê. Cái tặng là không thổi được. Không phải. Hỏi luôn. Nó chơi thôi chứ. Cái này tông đô. Dạ. Bởi vì cái kháo khoét cho mình. Cái này tông đô. Cái này tông rê nó cao hơn rồi. Cái này tông đơ. Tông đô. Cô ngồi nha. Hồi hộp lắm nhưng mà cố gắng. Đúng rồi. Tiết mục văn nghệ của nhà trai bắt đầu. Tôi xin thổi một đoạn bài Lý Hoài Nam của tác giả Nguyễn Văn Thương. Hình như là do bác Đinh Thìn, bác ấy phổ nhạc. Dạ. Vâng. Hụt hơi, xin lỗi. Nói chung là dậy từ 4 giờ sáng nên bây giờ nó nhịp tim nó thay đổi liên tục, thành ra hơi nó cũng thay đổi. Và nhịp tim thay đổi, đúng. Anh cười lên sao chú? Dạ. Bây giờ có lẽ rằng quan trọng là bữa nào thay đổi thổi cái khác hả chú hả? Không. Đây là cái đô mà cái này rê. Chú đổi cái rê rồi được thôi. Dạ. Nói chung là dậy từ lúc 4 giờ sáng, mà cái tuổi này thì là như theo anh Quyền Linh là nhịp tim nó loạn lên rồi, thay đổi rồi. Dạ, gặp đối tượng của mình. Mà cái này do cái môn nghệ thuật này thì nó phụ thuộc vào sức khỏe và cái hứng thú của mình. Dạ đúng rồi. Thì nó mới biểu diễn được. Bây giờ mình hát tặng nhà gái được không? Câu đúng nha. Rồi tôi cố gắng hát một đoạn. Có luôn văn bản. Có luôn. Có văn bản. Nhà giáo mà làm cái gì là cũng phải có văn bản rõ ràng. Không, bởi vì thường lên những cái chỗ đông người như này là nó cái trí nhớ nó bị giảm đi. Thì mình phải, ví dụ như là trước tôi đám cưới con trai là cũng phải viết văn bản trong đọc. Không cẩn thận á, ra là cẩn thận thôi. Rồi. Khi em nói yêu anh, vườn cây đầy hoa trái. Khi anh nắm tay em, mây răng răng bay chỉ còn ánh trăng mờ.
Và khi chúng ta yêu nhau, chẳng kẻ thù nào làm con tim ta yếu mềm. Ôi, cảm ơn chương trình. Không cất lên được. Cô có thể đứng lên đáp một bài nào đó với chú. Thật lòng mà nói, bản thân tôi thì rất là yêu văn nghệ, yêu thể thao nhưng mà lại không có năng khiếu về hát, cho nên là không biết là như thế nào được, xin khất được không ạ? Múa được không? Dạ không ạ, thì càng không biết ạ. Khiêu vũ được không? Dạ không ạ, rất là thích thưởng thức, là đi cũng yêu bóng đá, yêu thể thao, rất là hâm mộ đấy của Phan Đăng Đá. Nhưng mà thật sự lại không hát được hay, không hát được nhiều, cho nên vậy mình về chờ ngồi mình giao lưu một tí ha. Nhà trai ngồi xuống đây. Rồi bây giờ chúng ta bắt đầu trao đổi tâm sự nha. Không gian này là của chú đó. Xin lỗi, em nhìn anh thấy thế nào? Dạ thấy anh cũng chững chạc mà cũng rất là ok. Biết nói sao. Anh cũng nhìn em anh cũng thấy cảm tình và cũng ok luôn. Hiện nay anh đang ở đâu anh? Anh bây giờ ở 94/4 Võ Oanh, phường 25, Bình Thạnh. Bình Thạnh. Thế thì anh có căn nhà đấy ở thì anh thôi cái này nói riêng sau, không nên nói với chương trình. Nói chung là có một căn nhà riêng và cái tầng trệt thì mình cho thuê, thế còn anh ở tầng trên. Đấy là có cái thu nhập có thu nhập lương hưu thì 7,3 triệu, cộng với cái kia nữa, nói chung thế là lương hưu của anh là cao hơn tôi đấy. Bên đây là lương hưu, bên ngành y tế lương hưu thấp hơn, nhưng mà cũng có cái thu nhập khoản khác phụ thêm, thế nên là cuộc sống về mặt kinh tế thì cũng tạm ổn, cũng không phải lo gì về mà lại là có cái bảo hiểm y tế, cái xã hội nọ kia thì mình nói chung là cũng ổn. Chỉ có cái là cũng muốn là cái tìm được người bạn mà người tri kỷ về tuổi già, cho nhau thuốc trên cháo, lúc hủ hỉ tâm sự với nhau, đó lúc đi chơi du lịch đó đây thì tôi cũng thích đi du lịch. Thế anh có thích du lịch không anh? Vâng, có thích du lịch. Cố nhân người ta có nói câu là về lúc già đấy, đừng nên sống lủi thủi một mình. Người ta cười cho. Và nên có một người vợ tri kỷ, sống để cho cuộc đời nó vui vẻ hơn. Đấy, thì đấy anh muốn là nó như thế. Anh muốn chúng ta sau này ta sẽ hỗ trợ nhau trong cuộc sống cái nửa còn lại của tình yêu này, và muốn làm lại cái cuộc đời của mình cho nó đẹp hơn trước đây. Anh có gia trưởng không anh hả? Anh không gia trưởng. Tôi sợ gia trưởng lắm. Mình là tôn trọng lẫn nhau, cùng nhau trao đổi cái gì chưa hiểu thì hoặc là ai đúng ai sai thì mình phân tích cho nhau hiểu, chứ không tự quyết mà tự gia trưởng. Thì thật lòng mà nói thì mỗi người đều có nhận thức, đều có cái nhận thức về cái sự việc công việc đó, nên là muốn là tôn trọng và thấu hiểu, nhất là gia trưởng thì thật sự là tôi sợ lắm, sợ bao nhiêu. Nếu mà biết lắng nghe nhau, biết chia sẻ thì cái sự gia trưởng nó cũng hết. Bởi vì chỉ có khi một bên mà không hiểu đấy, xong bên này nói cũng không hiểu thì nó thành ra như là cái gia trưởng thật. Thế còn ví dụ mình nói là bên kia hiểu ngay vấn đề, xong hoặc là không hiểu thì mình có thể giải thích sơ qua, thì bên kia hiểu thì cũng cái sự gia trưởng nó cũng không tồn tại nữa. Thế còn nhiều khi là một bên cứ ra lệnh bắt bên kia thực hiện thì đấy nó gọi là gia trưởng. Không có bên kia không có lắng nghe, không có chia sẻ, thì nó tạo nên cái nó gọi là sự gia trưởng. Còn anh muốn là ví dụ em vừa nói đấy, là có cái gì là cùng nhau chia sẻ trong giải thích thì là nó sẽ êm đẹp hết thôi. Thế hiện nay là anh cũng đang sống Bình Thạnh cũng một mình ạ? Anh một mình đi chợ, một mình nấu cơm đủ thứ. Thật sự mà nói anh có siêng nấu ăn chứ tôi làm biếng nấu lắm. Thật sự đấy, nấu thì nấu được nhưng mà hình như nấu một lần ăn cả ngày. Chứ lắt mất của mình mà nấu sáng nấu chiều nấu thì nói chung là cũng không có siêng lắm cái bộ đó, cho nên là thôi có thể thì tất cả các thứ là mình phải
mình phải đặt vấn đề là sức khỏe của Sức mình là khỏe, chính. dạ. Sức khỏe mình chính. Dạ. Và phải ăn, thứ nhất là ăn đủ, thứ hai là ăn sạch, nên phải tự đi chợ, tự Dạ. chọn, tự nấu thứ. Dạ. Chứ không thể theo ấy được. Vâng. Theo Thế có hai người sau này mình cùng nấu chứ để động viên nhau ăn. rồi. Động viên nhau là Bây giờ Có á, gì mình đó không? trao đổi về một chút xíu là tính tình của mỗi người, coi có ai có cái gì đó mình nói trước đi, mình cần cái gì đó thì mình nói anh với anh là anh cần cái người như thế nào để chia sẻ với anh thôi gì đó, rồi bên kia cũng nói về cái nhu cầu của mình, yêu cầu của mình để xem hai bên có đáp ứng được hay không. Ha, rồi mời chú nói. Về em nói về cái tính nóng tính thì anh không ngại cái đấy, bởi vì nóng tính thường là nó do nguyên nhân ngoại cảnh nhiều. Dạ. Thế nên hoặc là cái nó gọi là cái cặp mạng với nhau đấy, khi mà em cặp với một cái mạng nó khác ấy, thì cái sự nóng tính nó thể hiện rất là mạnh. Nhưng mà khi em gặp một cái người mà nó hợp ấy, thì tự nhiên cái nóng tính nó hết đi. Đấy, ví dụ như là bà Thatcher, thủ tướng của nước Anh đấy, bà ấy lên quốc hội thì bà ấy gọi là bà đầm thép, nhưng về đến nhà bà ấy bỏ dép ra cái thì lập tức người vợ hiền nói. Dạ, sau đó cái đó anh nói thì tôi cũng em rất là hiểu là vấn đề mà mình phải dằn lành bây giờ, nhất cái tuổi về già là mình phải dằn lòng rồi, bớt được phần nào so với trước đây. Vì đúng đó ra thì trong cái cương vị làm mà đứng đầu của một cái tổ chức công đoàn thể đó, thì ít nhất mình cũng có một cái quyết đoán đó, cũng nó có bản tính đó, một phần ảnh hưởng. Cho nên trong cuộc sống nó cũng có một cái ít nhiều nó cái đó, nhưng mà tôi muốn là em muốn trong cuộc sống gia đình vợ chồng thì có gì không nên không phải thì mình cùng nhau phân tích, hoặc là cùng nhau nói cho nhau hiểu em không nên làm thế này, anh không nên làm thế kia, để cùng nhau mình là thấy không, nó là cần rút kinh nghiệm, càng thấy là không nên làm thì mình sửa luôn. Đúng để rồi. chứ không có là mắng mỏ hay la lớn hay là nói với nhau xúc phạm mà không tôn trọng lẫn nhau, thì cái điều đó là Đúng em không rồi. muốn. Nói thôi Đúng tuổi rồi. tác anh giới thiệu thì anh đã nhiều rồi, hơn tôi rồi, anh hơn em rồi, cho nên là nói cho cùng cho cùng thì mình cũng là người Bắc với nhau. Thế thì quan điểm cuộc sống cũng như là văn hóa của từng vùng miền thì mình cùng hợp hơn. Thì qua đây là cũng thấy là giữa anh miền Bắc, Thái Bình và tôi là mặc dù là cũng sinh ra lớn lên ngoài Bắc, mà bố mẹ thì là miền Nam tập kết ra Bắc, nhưng mà bản thân thì sống ngoài Bắc, cho nên là cái vùng văn hóa vùng miền Bắc mình thấu hiểu đó. Cho nên thôi thì cũng qua đây là cũng là cái duyên anh em mình gặp nhau để trao đổi như thế. Vậy thì có dịp để mình tâm sự cũng như tìm hiểu kỹ hơn nhau về mục đích của em là muốn là có một người bạn thật sự là tri kỷ, vui buồn chia sẻ. Trong cuộc sống thì tri kỷ lo cho nhau về cái tuổi già, viên thuốc viên men hay là chén cơm chén cháo khi bệnh khi đau. Và ngoài ra thì kinh tế của thì mình không hề khó khăn. Nói đúng ra là không hề khó khăn, quá đủ và có thể đi du lịch. Đó đây không ngại. Đó, nó là thế. Và gia đình thì tất cả anh chị em đều ở quận Tân Phú hết. 5 chị em đều ở quận Tân Phú hết, mà cùng một cái phường luôn. Cho nên là ới nhau là gì thì nói chung là chị em nhất là gia đình rất là đùm bọc. Bản thân em vào Sài Gòn này từ năm 78, nhưng đem hết 5 chị em vào Sài Gòn lo nhà lo cửa cho mấy chị em hết. Đó, cho nên là bản thân cũng người rất là biết lo toan trong gia đình. Đấy là để anh cũng hiểu sơ bộ như vậy. Bây giờ anh như thế là anh yên tâm. Dạ. Yên tâm không? Yên tâm Mình thấy thế này hoàn nè. toàn. Hai người nãy giờ á, là nói chuyện cũng khá hợp với nhau. Dạ. Vấn đề quan trọng là mình tìm hiểu chắc cũng không có lâu lắm đâu. Ha. Dạ. Vấn đề bây giờ mình thử bàn xem mình về Tân Phú hay về Bình Thạnh ở, nhà nào cho thuê mắc hơn thì để cho thuê, nhà nào cho thuê rẻ thì mình để mình ở. Dạ. Đó, mình bàn ở đâu thôi. Nếu mà hợp thì Vâng, cái đó thì chúng tôi sẽ bàn với nhau. bây giờ mình thử bàn bây giờ về đâu thì hợp lý nè. Ví dụ như là tôi đến nhà cô ấy và tôi thấy cái nó thoáng mát các thứ ấy, thì tôi bảo có khi ở đây còn cái nhà đằng kia cho thuê hết. Đấy. Hoặc là hiện nay là anh ở 2 gian. Yeah. Anh mới lấy thêm 1 gian nữa. Thế còn trước đây anh ở 1 gian phía mặt tiền đấy, có cái bếp ở đấy. Thế vừa rồi lấy thêm 1 gian nữa. Thế thì ví dụ như là về ở Tân Phú nhà em mà nó thoáng mát mà nó hợp ấy, thì
học với tuổi già ấy, thì ta về đấy ta ở, còn cái này là chỉ có thuê lấy tiền xong về là kia sống thôi. Đấy, Đúng còn- rồi, dạ. Ừ. Có gì để mình đến thực tế để mình khảo sát. Đúng rồi. Thực tế Cái để đấy- khảo sát thêm cái cái đấy đó, dễ nhưng nhận. mà Thực tế phải ví dụ như là hôm nay em về nhà anh, thế xong vài ngày nữa anh về nhà em xem bắt đầu khảo sát, Bàn xong bắt đầu ha. vâng bàn. Nói Đấy, chung là cái đấy bây phải giờ thực tế. bàn thực tế là cái nào cho thuê được khá khá thì mình để cho thuê. Vâng. Ha. Vâng, đúng Còn rồi. nếu mà mình kinh tế mình khá khá rồi mình thôi, mình để 2 căn nhà đi về luôn cho nó vui. dạ. Nếu mà gái thì cũng không cần thiết phải cho thuê đâu. Nếu mà đủ rồi thì mình cũng cần thiết phải cho thuê hết làm gì. Đúng rồi. Dạ. Coi như là mình để đó đi về cho nó vui, cho nó Dạ. nhiều nhà chơi. Dạ. Ha. Mà bên nhà gái thấy nhà trai giờ hợp lý không? Dạ. Thấy tính tình bây giờ sao? Nói chung là cơ bản là cũng hợp. Dạ. Cũng hợp ha. Dạ. Trên 70%. Thôi vậy mình giờ chú thấy nhà gái sao? Chú vì thấy bên chú cảm nhận được là 90%. Wow. Bây giờ mình tiến tới mình nắm tay mình nói một câu gì đó, nếu mà hợp nhau mình gì đó. Muốn nắm tay em, muốn em về ở nhà anh luôn ngày hôm nay. Ngày hôm nay thì xin lỗi anh chưa thể được cháu để cho thu xếp, tại vì bây giờ ở nhà cũng có một số việc Thế thì giải quyết. Dạ. Thế thì tí nữa Mình lấy sẽ số điện cho thoại địa với chỉ nhau xong điện bắt thoại đầu. để liên lạc. Dạ, có cái hẹn sau. Rồi, Dạ. cũng được không? Dạ. Dạ, chứ còn ngày hôm nay thì rõ ràng là xin lỗi anh trước. Anh cũng rất hy vọng vào chương trình hôm nay. Dạ. Bởi vì đây là số trời để cho duyên chúng ta gặp nhau. Dạ. Đấy. Dạ. Đấy. Rồi để sau chương trình thì anh cho số điện thoại đôi bên để hai bên có liên lạc. Dạ. Còn hôm nay thì thật sự là xin lỗi anh là không thu xếp được. Chú gấp quá rồi, Dạ. muốn hôm nay luôn đó. Dạ. Dạ. Tôi muốn tí nữa thuê xe ấy xong chở cô về luôn. Thật là mà nói đi đứa cháu với đứa em là cũng thuê taxi đi từ sáng giờ. Cũng từ Tân Phú chốc nó cũng phải đi cùng chị em với nhau về. Với hai nó về có việc. Vậy hẹn ngày mai đi. Ngày mai cái nhớ mình hỗ trợ cho chú nha. Hỗ trợ chú với cô. Ngày mai đó mình hẹn ở đâu đó, rồi chú tự đi tới, rồi cái mình qua thăm nhà gái trước đi. Rồi. Để mình gặp gỡ gia đình nhà gái. Bây giờ thời gian mình nó cũng cạn rồi, mình phải tranh thủ thôi, càng nhiều càng tốt. Mình tới nhà gái trước, gặp nhà gái xong cái mình bàn, xong cái mời nhà gái về nhà trai luôn, rồi cái mình làm buổi tiệc luôn. Được không chú? Được ha. Ok. Dạ, ok ha. Ok. Dạ. Chú bây giờ đây là một cặp đôi đầu tiên đó nha, là có thể là nhanh hơn mấy cặp kỳ trước, nhanh hơn nha chú nha, nhanh hơn chút xíu. Để thật ra là bây giờ mình về để mình chăm sóc lẫn nhau, mình tri kỷ, mình chia sẻ lẫn nhau mà ha. Mình nghĩ là càng sớm càng tốt thôi hả. Còn lương hưu thì khỏe re, nãy giờ Linh nghe nói là khỏe re rồi. Nuôi thêm 1-2 người nữa cũng không sao, chứ con cháu về nó chơi càng đông càng vui nữa ha. Rồi bây giờ là chúc cho cặp tri kỷ hôm nay sẽ mãi mãi bên nhau, chăm sóc cho đến gọi là trọn cuộc đời luôn. Chú thấy sao? Cảm ơn chương trình. Được hả chú ha? Nhất trí. Rồi hai người ôm nhau một cái. Thôi ạ, già rồi Đâu khác. có sao đâu, ôm nhau tình anh Thôi em mà. để lúc khác hẹn hò chứ còn bây giờ thôi chứ già có tuổi. Linh với Ngọc Lan ôm nhau một cái cho nó tình cảm thấm thiết không? Có gì đâu. Rồi thế này nắm tay rồi. Rồi nắm tay này rồi. Dạ. Rồi nắm tay này rồi. Chú thấy chú xúc động ha chú hả? Xúc động ha. Có bao giờ chú đã bao lâu rồi chú chưa nắm tay một cái người khác giới? Lâu rồi. Tôi mới ly dị ngày 20 tháng 1 năm 2021. Dạ. Nhưng mà trước đó là sống ly thân 4 năm. 4 năm rồi bắt đầu mới ly dị. Rồi. Chúc cô chú hạnh phúc nha. Dạ, cảm ơn. Okay. Ngọc Lan có nói gì với cô chú không? Xúc động quá hả? Rồi, đứng vô đây đi, coi cô thấy. Dạ. Thật ra là bây giờ mình có làm thủ tục bấm nút không nha? Mình vẫn phải làm đúng thủ tục. Và hôm nay là con với lại chú Quyền Linh sẽ thay cô chú để bấm nút. Cô chú đồng ý đúng không ạ? Đồng ý. Cô có đồng ý không ạ? Dạ, có.
Dạ. Nào. Đây, tụi con bấm nút cho cô. Cô chú cứ nắm tay đến đây. Cô chú cứ việc nắm tay nha. Giờ mình hỏi lại, cô nói đồng ý lớn lên ha. Rồi chú cũng vậy nha. Tụi con làm nhiệm vụ giúp thôi. Xin hỏi chú là chú có đồng ý không ạ? Đồng ý. Cô có đồng ý không ạ? Dạ đồng ý ạ. Bấm. Thật ra rất là xúc động trước cái tình của cô chú. Hy vọng rằng cái tình cảm này nó sẽ gắn chặt với nhau để chúng ta cũng có một người bạn tri kỷ với nhau suốt cái cuộc đời nha cô chú ha. Cảm ơn ba. Cảm ơn chương trình. Dạ. Chương trình có một số phần quà dành tặng cho cô chú. Đây coi. Tôi để tí. Đây là sản phẩm Amity, hóa mỹ phẩm, nước rửa tay, nước rửa chén, lau sàn của Quyền Linh sản xuất tại nhà, bán tại nhà, xài tại nhà luôn. Quyền Linh. Đây là cốt hủ tiếu, một sản phẩm của Quốc Việt Food, giúp cho món ăn thơm ngon tròn vị, dễ dàng hơn trong quá trình chế biến. Cảm ơn Trình. Đây là bộ quà tặng của Aquasilin lăn nách không mùi đến từ châu Âu, hết mùi hôi, khô thoáng nách đến 72 giờ. Đây ạ. Dạ còn nữa ạ. Nhiều thế. Nhiều thế. Dạ. Đây là bộ son do thép Vina QA gửi tặng cho cô. Dạ cảm ơn. Rồi, đây là một phần quà đặc biệt đến từ thép Vina QA. Đó là một voucher 20 triệu. Thông thường theo như quy định của chương trình á thì các cặp đôi muốn nhận được phần quà tặng này thì phải đăng ký kết hôn với nhau. Nhưng mà riêng với cô chú thì bây giờ con không biết phải như thế nào chú hả? Chắc không phải đăng ký quá. Đăng ký nó ràng buộc đời nhau chứ. Dạ thôi thì con sẽ tạm gửi ở đây cho cô, bởi vì phụ nữ là tay hòm chìa khóa mà. Con gửi cho cô ha. Dạ. Rồi. Con rất là xúc động khi mà ngày hôm nay cô chú đã rất là mạnh dạn đến đây để mà tìm cho mình một người bạn đời, một người bạn tri kỷ để lấp những cái khoảng trống, những cái mất mát của mình trước đây. Con xúc động là bởi vì mẹ con cũng cỡ tuổi chú, mẹ con sinh năm 1956. Nhưng mà ba con mất từ lúc mà mẹ con chỉ có 30 tuổi thôi. Mẹ con sống tới bây giờ mẹ cũng không đi bước nữa, và một phần cũng là do con không đồng ý chuyện đó, cho nên là con thấy rất là tiếc khi mà con không để cho mẹ có một người để có thể đồng hành với mẹ. Bởi vì bây giờ thì cái gì mẹ cũng chỉ làm một mình thôi, mẹ không có người nào. Con cái thì mỗi người sống riêng hết rồi, nên là thôi không nói nữa. Không sao đâu. Dạ. Sau câu chuyện ngày hôm nay thì hôm nào đó mẹ Ngọc Lan cứ lên ngồi đây nha. Rồi Quyền Linh sẽ kiếm một người ngồi bên cạnh thôi. Không lo gì cả. Vấn đề chúng ta đã nhận ra điều đó. Người lớn tuổi thực ra họ cần một người tri kỷ lắm. Trái gió trở trời, con cái đâu có nằm bên cạnh họ đâu. Thực ra đây là những giây phút rất cần một người bên cạnh. Thôi chúc cô chú sẽ có những ngày thật là tuyệt vời bên nhau nhé. Vâng, xin cảm ơn. Dạ. Chúc mừng cô chú. Anh người chị xét đang ôm này, anh người chị. Chú cầm xuống luôn. Cái này là phần quà của con và chú Linh. Dạ. Rồi chú cầm đi, con cầm con xuống cảm đi. ơn cô. Dạ, con cảm ơn cô. Dạ, đây là bản công văn của của chú. Dạ. Chú nhỏ, mẹ chú có mấy tuổi rồi? Chú lớn hơn mẹ con 2 tuổi. Chúng ta vừa đến với một câu chuyện tôi cho là rất là nhân văn trong cuộc sống này. Đến tuổi này thì chúng ta rất cần một người bên cạnh để chia sẻ những ngọt bùi, chia sẻ những cái câu chuyện trong cuộc sống để trở thành một người bạn. Và chắc chắn rằng trong mưa gió gọi là giông bão gì đó, chúng ta có thể nắm tay một người nào đó để cùng chia sẻ bước qua những giông bão đó. Một cái sự yên bình luôn luôn hướng đến những cặp đôi thế này. Cô Linh nghĩ rằng quý vị cũng đừng ngần ngại, nếu ai đó lớn tuổi đang cần một người bạn tri kỷ, hãy đến với chúng tôi. Chúng tôi cố gắng để tìm, để kết nối, để có một người bạn cùng nắm tay đi đến suốt cuộc đời này nha. Và Ngọc Lan cũng đừng ngại ngùng gì cả, về tâm sự với mẹ đi. Rồi bữa nào chú Linh
có người hàng xóm Du Linh đưa vào đây luôn. Bây giờ thì mẹ trở thành thói quen như vậy rồi. Không phải, không thể nào Ngọc Lan có thể lúc nào cũng nằm bên mẹ, không có thể nay nằm bên mẹ đi cùng với mẹ, bởi vì khoảng cách thế hệ nó lớn lắm. Đôi khi nó trở thành một cái câu chuyện là gọi là khắc khẩu với nhau đó, mẹ con cãi nhau hoài, mẹ buồn nhiều lắm. Cái khoảng cách thế hệ nó luôn luôn làm cái việc ngăn trở cái tình cảm với mẹ con hoặc là cha con, nếu như người lớn tuổi họ không có người tri kỷ. Bởi người tri kỷ là người gần bằng tuổi họ, cái khoảng cách nó gần lắm để họ có thể nói chuyện với nhau bất kỳ điều gì. Bởi vì nói thế hệ sau này đôi khi nó không có hợp, và nó cũng không hiểu luôn, đôi khi nó lại trách móc đủ thứ ha. Đúng không? Chú nói đúng không? Con nhận ra được hết điều đó chứ mà. Thôi đừng ích kỷ với mẹ mình nữa, đừng ích kỷ với mình nữa. Ích kỷ là ngày xưa thôi, còn bây giờ thì mẹ con đã trở thành thói quen rồi. Rất là đau lòng khi mà buồn vui gì mẹ cũng chỉ tâm sự với bàn thờ của ba thôi. Đừng, mình cũng vậy, cũng đi kiếm người, đừng để lúc tới tuổi này rồi đi kìm nha. Đừng để đến tuổi này đi tìm là mệt lắm nha Lan. Hãy tìm cho một mối tình ạ. Thì có 2 mối tình thì là thời học trò áo trắng thôi, cũng thời ngây thơ đấy. Còn mối tình gần đây nhất là cách đây 3 năm. Em có yêu một bạn năm cuối ở đại học. Tại vì là lý do chia tay là hai người quan điểm sống nó cũng không được giống nhau, nó khác biệt nhau quá nhiều ạ. Nên là thành ra là không có tiếng nói chung, nên là bọn em quyết định là chia tay ạ. Và từ đó bây giờ là em cũng chưa yêu ai. Nhưng mối tình đó quen bao lâu em? Mối tình này em quen được gần 1 năm ạ. Gần 1 năm cũng chưa phải là sâu sắc lắm đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ mà em gái em muốn tìm người yêu thế nào? Dạ mẫu người yêu của em Chắc là hết phải cao quá. Dạ đúng rồi. Cao ít nhất là phải 1m7, bởi vì là hỏi đi, em hỏi bên kia. dạ anh cao 1m bao nhiêu Ở ạ? bên đây khoảng 1m50. Dạ 1m51 là cùng. dạ nếu 1m51 mình có thể mang giày độn anh ạ. Không sao đúng không? Dạ. Rồi. Dạ cái đầu tiên là về chiều cao, thứ hai nữa là không được đẹp trai quá. Sao vậy? Dạ tại vì người ta nói là chồng đẹp là chồng người ta, cho nên là nói chung là nhìn ngoại hình này bình thường rồi coi chị ạ. Kể đi, gì thích đẹp. Chẳng may đẹp trai có được không em? Chẳng may đẹp trai được không em? Dạ chẳng may anh đẹp trai thì em đẹp gái, là mình hai mình xứng đôi rồi anh ạ. Rồi còn gì nữa không em? Thứ hai nữa là không hút thuốc ạ. Anh ơi mình có hút thuốc không ạ? Anh không hút thuốc em ạ. Dạ vậy càng tốt ạ. Dạ. Vậy anh ơi anh có từng nghĩ tới ma túy không ạ? Anh chưa bao giờ nghĩ đến những cái thứ tệ nạn xã hội ạ. Anh tại vì em mà thấy ai mà lên con là em nhìn biết liền ạ. Cho nên là có gì mình nói thật anh nha. Tí em nhận xét anh nhá, không có bị lên cơn không nhá. Chưa thấy ai. Rồi, mời bạn nữ giới thiệu về mình. Dạ, em xin chào chị Cát Tường, chào anh Quỳnh Linh và chào tất cả quý vị khán giả trong khán phòng ngày hôm nay. Chào bạn. Dạ. Em tên gì? Dạ, em tên là Phan Thị Hoài Tín, năm nay em 27 tuổi. Quê của em là ở Quảng Nam nhưng mà hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Dạ. Mình đang làm công việc gì em? Dạ, hiện tại thì em đang là một điều dưỡng tại thẩm mỹ viện ạ. Điều dưỡng tại thẩm mỹ viện. Dạ vâng ạ. Thành phố Hồ Chí Minh. Dạ vâng ạ. Rồi. Dạ. Mời bạn trai giới thiệu. Lời đầu tiên cho em xin gửi lời chào đến anh Quỳnh Linh, chị Cát Tường cùng toàn bộ quý vị khán giả có mặt trong trường quay ngày hôm nay. Em xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Tiến Hợp, năm nay em 27 tuổi. Quê quán của em là ở Hưng Yên và hiện tại em đang làm việc và sinh sống tại quận 9 Hồ Chí Minh. Em làm việc gì? Công việc của em là quản lý chuyên về cát, bê tông và xây tô. Quản lý bê tông. Cát ạ. Cát với bê Dạ. tông tức là vật liệu xây dựng đó. Dạ, đúng vật liệu không? xây dựng ạ. Dạ. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Dạ, điểm mạnh ạ. Rồi bạn gái nói trước. Dạ, về điểm mạnh của em thì ít hơn là điểm yếu. Dạ, thì về điểm mạnh thì em tự cảm thấy là em rất là thẳng thắn và thật thà. Mà nhiều lúc thì em thấy cái tính thẳng thắn của em á là nó cũng là một cái nhược điểm của em nữa. Tại vì nhiều lúc thẳng thắn quá thì sẽ làm mất lòng nhiều người. Dạ. Và thứ hai nữa là em rất là chân thành. Ai đối xử chân thành với em là em cũng sẽ rất là chân thành lại với người ta. Và cái thứ ba nữa là em rất là dạng như là sống biết yêu thương người khác với lại yêu thương gia đình. Dạ. Còn nhược điểm của em thì cũng rất là nhiều. Đặc biệt là em rất là nóng tính. Dạ, nóng tính lắm luôn. Ở nhà mà em út ở nhà mà em đâu có dạy học được đâu, chỉ là bé kế em nó dạy thôi, còn em là không bao giờ dạy được, bởi vì là sai một cái là em nói một tiếng một thôi, còn qua tiếng thứ hai là dạ chắc là sẽ có đập. Trời ơi, đập em thôi chứ có khi nào em đập ai khác chưa?
Dạ chưa ạ. Dạ. Và Nhưng cái thứ trong công hai, việc đồng nghiệp mà làm không vừa ý em làm gì người ta? dạ hình như là nóng tính của em nó cũng có đôi lúc là em cũng có thể kiềm chế được, giống như là trong công việc á, thì giống như trước đây thì cái môi trường làm việc của em thì nó cũng hơi khắc nghiệt một chút, thì trong môi trường đó em có thể kiềm chế được, bởi vì là nói là bệnh nhân nhưng mà là tư nhân, cho nên là khách hàng là thượng đế, cho nên là lúc đó là đúng rồi. dạ, cho nên là lúc đó là cái tính của em nó sẽ Điều dưỡng kiềm mà xuống. nóng tính làm sao mà điều dưỡng được? Dạ vâng ạ. Dạ. Có khi nào đập đồ đập đạc gì không em? Dạ chưa ạ. Chưa. Dạ. Cũng tốt, chưa đến nỗi nào. Còn Dạ. được. Bạn trai bên kia ưu điểm khuyết điểm của em là gì? Dạ thưa là ưu điểm của em là một người sống và làm việc rất có trách nhiệm và chịu trách nhiệm trước lời nói của mình. Người sống khá là chan hòa, thương yêu mọi người, hay giúp đỡ người khác nữa. Dạ. Khuyết điểm thì em cũng hơi nóng tính một xíu. Trời ơi, hai người nóng tính hết trơn rồi, chắc quýnh lộn luôn á. Em nóng tính cỡ nào? Thực ra là cũng nóng tính nhưng mà bây giờ mình cũng lớn rồi ạ. Nên là cái nóng tính của em giờ nó cũng được kìm xuống bớt rồi ạ. Nên là vẫn mọi chuyện vẫn trong tầm kiểm soát. Chứ đừng nóng tính như cô gái bên kia nha. Dạ dạ. Về tình trường thì sao? Em trải qua mấy mối tình rồi con gái? Dạ về tình trường thì nói về mối tình chính thức thì là chưa ạ. Chưa có. Dạ đúng rồi ạ, chưa có ạ. Lý do tại sao? Dạ em cũng không hiểu lý do tại sao nữa, nhưng mà làm đầu tiên á, thì cái lý do đầu tiên em nghĩ tới là do em cao quá. Em Dạ. cao 1 mét mấy? Dạ em cao 1m7 ạ. Bởi vậy nãy giờ vô chị nhìn chị muốn ngước lên, chị muốn mỏi luôn á. Dạ. Quá cao. Dạ. Và cái lý do thứ hai mà em nghĩ đó là một cái lý do mà cũng quan trọng trong cái giai đoạn đầu của cái tuổi hăm, bước qua tuổi hăm, là sau khi tốt nghiệp xong là em vào trong Sài Gòn em làm, mà em làm điều dưỡng trong một cái trung tâm cai nghiện á. Dạ đúng rồi. Thì cũng chính cái môi trường đó là nó làm cho em có một cái cảm giác là mình đi ra ngoài á, mình đi ra ngoài mình nhìn thấy người khác mình sợ. Tại vì lúc mà vô trong trại cai thì ai cũng như nhau, nó không có cái gì khác đâu, nhưng mà lúc mà họ cai xong họ ra là lên đồ lên xe là chị thấy nó rất là đẹp, nhiều người đẹp trai lắm luôn ấy, nó thật sự là đẹp trai lắm luôn, mà những con nhà giàu có, nhưng mà cuối cùng họ vẫn đi vào con đường nghiện. Nó làm cho em có cái cảm giác là mình sợ luôn. Mình sợ luôn, có nghĩa là đi ra đường mình thấy là không biết anh ta có nghiện không ta, rồi không biết là anh ta có nghiện hay không, rồi có nghiện rồi có chịu đi cai rồi này kia hay không, thì làm cho em là bị bệnh nghề nghiệp ảnh hưởng đến. Dạ. Nó ảnh hưởng em rất nhiều, là nguyên một cái giai đoạn đầu cũng phải là 2 năm sau khi mà em vào trong cái môi trường đó em làm thì em mới có cái tư tưởng nó giãn bớt ra. Dạ, tại vì cũng có người cai nghiện thành công chứ không phải là không, tại vì rất là nhiều người cai nghiện thành công. Dạ. Rồi cũng không ai đeo đuổi em luôn hả? Thì cái đó em cũng không hầu như là không, tại vì là em thấy có nhiều người cũng có ý định là làm quen, nhưng mà em thấy giống như kiểu là tới nhanh rồi đi nhanh. Em chưa kịp trả lời xong là em thấy đi luôn rồi. Dạ. Cũng khổ tâm quá ha. Cái môi Dạ trường vâng làm ạ. việc cũng hạn chế trong cái tình yêu. Dạ. Rồi bạn trai thì sao? Mình trải qua mấy mối tình rồi em? Dạ em trải qua tất cả là 3 mối tình ạ. Thì có 2 mối tình thì là thời học trò áo trắng thôi, là cũng là thời ngây thơ đấy ạ. Còn mối tình gần đây nhất là cách đây 3 năm. Em có yêu một bạn năm cuối ở đại học ấy. Tại vì là lý do chia tay là hai người quan điểm sống nó cũng không được giống nhau, nó khác biệt nhau quá nhiều ấy ạ. Nên là thành ra là không có tiếng nói chung, nên là bọn em quyết định là chia tay ạ. Và từ đó bây giờ là em cũng chưa yêu ai ạ. Cái mối tình đó quen bao lâu em? Mối tình này em quen được gần 1 năm ạ. Gần 1 năm cũng chưa phải là sâu sắc lắm đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi bây giờ mà em gái em muốn tìm người yêu Dạ. thế nào? Dạ, mẫu người yêu của em Chắc là trước hết phải cao quá. Dạ đúng rồi. Cao ít nhất là phải 1m7, bởi vì là Bên kia hỏi đi, em hỏi bên kia. dạ anh cao 1m bao nhiêu Anh ạ? bên đây khoảng 1m50. Dạ. 1m51 là cùng. Dạ nếu 1m51 mình có thể mang giày độn anh ạ. Không sao đúng không? Dạ. Rồi. Dạ, cái đầu tiên là về chiều cao, thứ hai nữa là không được đẹp trai quá. Sao vậy? Dạ, tại vì người ta nói là chồng đẹp là chồng người ta, cho nên là nói chung là nhìn ngoại hình bình thường là được rồi chị ạ. Kệ đi, chị thích đẹp. Chẳng may đẹp trai có được không em? Chẳng may đẹp trai được không em? Dạ, chẳng may anh đẹp trai thì em đẹp gái là hai mình xứng đôi rồi anh ạ. Rồi còn gì nữa không em?
thứ hai nữa là không hút thuốc ạ. Anh ơi mình có hút thuốc không ạ? Anh không hút thuốc em ạ. Dạ vậy càng tốt ạ. Hít chích không. Dạ. Vậy anh ơi anh có từng nghĩ tới ma túy không ạ? Anh chưa bao giờ nghĩ đến những cái thứ tệ nạn xã hội ạ. Anh dạ. toàn Tại vì em mà em thấy ai mà lên cơn là em nhìn biết liền à. Cho nên là có gì mình nói thật anh nha. tí em nhận xét anh nhá, không có bị lên cơn không nhá. Chưa thấy ai đi tìm người yêu mà hỏi anh có ma túy không? Thông cảm, dạ, thông cảm cho em tại vì là bệnh nghề nghiệp của em anh ạ. Rồi, dạ. còn yêu cầu gì nữa không? Dạ, thứ hai nữa là mình thẳng thắn thật thà và biết lễ phép bên trên nhường dưới. Rồi. Dạ. Chị nghĩ là được. Dạ vâng ạ. Dễ chứ không khó. Dạ tại vì nếu khó quá thì không chắc cũng qua tuổi 3 rồi mà chưa được gì. Mình phải hạ chuẩn xuống chút xíu ha em. Dạ ha. vâng ạ. Một lát chị sẽ nghiên cứu cho em. Dạ vâng ạ. Anh trai bên kia em muốn tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Giờ mẫu người bạn gái em muốn tìm là một người bạn gái có khuôn mặt phúc hậu, hiền lành, nước da thì trắng, và về tính cách thì bạn ấy là người phụ nữ của gia đình. Bạn ấy lên quan tâm chăm sóc gia đình hơn là việc đi kiếm tiền, nhiều tiền. Tức là em không muốn phụ nữ kiếm tiền, Dạ chủ yếu là quan tâm chăm sóc gia đình thôi. Dạ không phải, tức là bạn ấy đừng có lại đặt nặng cái việc kiếm tiền quá. Thì nếu em nuôi được bạn ấy thì bạn ấy sẽ bỏ bớt công việc. Dạ vâng, nuôi được ạ. Vậy nuôi tốt. Dạ. Rồi những điều gì mà em không thích những người phụ nữ? Em không thích người phụ nữ mà quá nóng tính. Nóng tính? Trời ơi. Càm ràm nữa. Bên kia nóng quá. Rồi càm ràm nữa hả? Rồi Dạ. không thích gì nữa? Không thích người phụ nữ mà không quan tâm đến gia đình. Em thích người phụ nữ hướng đến gia đình hơn. Dạ. Tại vì theo em nghĩ là gia đình là cái căn cốt, cái cội nguồn của mỗi người, nên là mình nên phải trân trọng và gìn giữ nó. Em có thể nói cái cụ thể cái công việc của em là làm gì không? Cụ thể công việc của em bây giờ là em được là quản lý chung, tức là về cát bê tông em quản lý về chất lượng đầu vào, phương tiện vận tải, phương tiện khai thác ở bãi, rồi quản lý cả cái việc buôn bán ở tại bãi luôn ạ, buôn bán lẻ luôn ạ. Dạ. Quản lý cho một công ty, dạ, đúng đúng không? rồi. Em làm việc chính là ở đâu? Em làm việc chính ở quận 9 ạ. Quận 9. Dạ. Mình sống ở đó luôn, làm việc ở đó luôn đúng Dạ không? vâng ạ, em sống ở đấy luôn để tiện cho công việc ạ. Dạ. Tức là quản lý giống như điều hành gì đó, Dạ giống vâng. như giám đốc điều hành gì đó. Sao em gái? Ồ, Dạ sao em gái em chào dễ anh thương. Quỳnh Linh ạ. Mấy bên anh nói không thích nóng tính rồi. Dạ anh không thích thông tính, có thể là anh có thể về kìm lại em được. Dạ. Có nhiều sao không hiểu nha. Dạ. Thường thì điều dưỡng đó, Dạ. họ kìm được cái tính dữ lắm luôn á. Điều dưỡng là bao giờ cũng kiên nhẫn lắm á. Dạ tại vì là lúc mà em thứ nhất là tính của em hồi trước giờ là nó cũng hơi nóng rồi, nhưng mà khi mà em vào cái môi trường đó là môi trường em nói nó hơi đặc biệt hơn những cái môi trường khác một chút. Nếu như mình hiền quá mình không thể nào tồn tại trong môi trường đó được. Dạ. Dạ tại vì là phải nóng. Dạ đúng rồi, bởi vì là ở trong đó một khi mà họ lên cơn nghiện rồi á thì là mình phải vững, với lại mình cũng không thể nào mà mình làm một cách là dịu dàng giống như ở trong bệnh viện, là giống như bệnh nhân đau ốm ở nhà là kêu là cô ơi chú ơi rồi này kia, rồi ở trong đó là nói cô ơi chú ơi là mình chưa kịp nói xong là mình không có giải quyết được việc đó đâu. Dạ, quyết đoán lên mạnh mẽ, không phải dữ dằn lên đúng không? Dạ cũng không đến nỗi dữ lắm, nhưng mà do cái em cũng gọi là một cái điểm yếu nữa là cái âm lượng của em nó rất là to. Em nói bình thường thì coi như là em đang la người khác. Thử em la một tiếng coi nó âm lượng cỡ nào. Dạ em sợ vợ biết anh ạ. Không sao đâu. Em ví dụ như bên đó là bệnh nhân đó. Đó. Dạ. Ví dụ anh bệnh nhân nè. Rồi đây. Dạ không, nếu như mà như vậy thì cái âm lượng của em nó không cao. Ví dụ như mà họ lên cơn mà họ đòi mà đập phá rồi này kia thì đập phá rồi hả? Im lặng. Không yên. Yên. Không. Dạ chừng nãy như rồi Vậy thôi đó. Dạ. Thử rồi đó. Trong tới đó được đó. Em yếu tim anh ạ. Dạ không ạ. Cách đây 1 năm là em đã ngưng làm việc ở trung tâm rồi đúng không? Dạ. Và bây giờ thì em làm ở thẩm mỹ viện Thiện Mỹ ngay chỗ quận 1 đó, này. bây giờ hết làm cái việc đó rồi. Dạ. Bây giờ là em dịu dàng và đẹp hơn rồi. Không đẹp thì đẹp đó. Chứng tỏ em là một cô gái rất bản lĩnh thì mới làm trong cái môi trường đó. Dạ. Bản lĩnh và cá tính đó. Thôi, đẹp, bản lĩnh cá tính em trai. Bây giờ em tưởng tượng bạn trai bên kia là người như thế nào? Dạ em nghĩ là chắc là cao khoảng bằng em. Cao khoảng bằng em. Đây là chị Cát Tường.
Giò cẳng cũng dài ha. Được, không đến Chị nỗi. ơi, chị nhìn giùm em có bị hói không chị? Hỏi nguyên đầu luôn em ạ. Bớt cái Dạ. tiêu chí xuống một chút. Không hói thì em cái tóc được chị. À, Dạ, đúng rồi, bây giờ là dịch vụ nhiều lắm chị, cái tóc được. có điều gì không thích ở người bạn trai nữa không? Dạ, những điều mà em nói chị lúc nãy đó là Rồi. mình không thích những người hút thuốc. Rồi cái này không Dạ. có rồi. Dạ. Thôi vậy bây giờ vậy ngoại hình đi, mắt mũi miệng. Dạ, mắt em cận rồi, người đó nếu như mà không cận thì càng tốt, bởi vì Anh là bị có cận gì em dắt ạ. em đi chứ không là em Em không bị thấy cận đường. ạ. Cận luôn. Dạ. Dạ anh ơi, anh cận bao nhiêu ạ? Em cần cỡ 2 phẩy ạ. Dạ 2 phải em có thể dắt anh đi được, bởi vì em chưa được em có một độ mấy à. Dạ. Vậy tốt quá. Dạ vâng ạ. Bây giờ nếu mà được thì khi nào em tiến tới hôn nhân được? Cỡ tầm khoảng từ 1 năm rưỡi 2 năm nữa ạ. Dạ. Tại sao em ế? Lý do của em ế thì chẳng qua là chắc là do công việc ấy ạ. Tại vì trước giờ em toàn làm những công việc mà tiếp xúc với những người lớn tuổi và máy móc thiết bị không à. Nên là em ít có cơ hội mà tiếp xúc với những cái môi trường nó năng động mà nhiều bạn trẻ. Nên là thành ra là cứ ở vậy đến giờ ấy ạ. Bây giờ quyết chí lấy vợ chưa? Dạ quyết chí rồi ạ. Dạ. Thích con gái không? Dạ thích chưa ạ? Em mê gái. Mê gái. Được. Mê Bây nhưng giờ mà đừng mê quá anh nha. em cảm nhận bạn nữ bên đây là như thế nào? Bạn bên đây nếu mà qua những gì mà em vừa mới được nghe bạn ấy chia sẻ thì em nghĩ bạn này khá là mạnh mẽ, có khuôn mặt thì cũng hơi cứng rắn một chút. Yeah. Nếu mà kết hôn á, thì mình có làm dâu không? Mình sẽ sống ở đâu? Kết hôn thì tạm thời thì vì em cũng còn trẻ và đây em lập nghiệp nên là mà công việc hiện tại của em bây giờ nó đang khá là ổn định, thì sau này nếu có lập gia đình ấy, thì mình lấy nhau về và cùng xây dựng phát triển. Là không có làm dâu. Ba mẹ em còn ở quê Dạ. hả? Mẹ em ở ngoài Bắc ạ, nhưng mà còn một mình thôi ạ. Nhưng mà khả năng là nếu mà sau này em có điều kiện thì em sẽ đón mẹ vào. Dạ. Chị nghĩ là được kiếm được một anh mà cao cao tương đối. Ủa em cao mét mấy? 7 mấy? Dạ 78 ạ. 78 quá dữ luôn. Trời, để dành cho em. Không nắm bắt được cơ hội là coi như thua. Dạ vâng ạ. Cỡ nào bằng mọi giá để chinh phục được anh ấy. Dạ. Rồi, hôm nay em trai đi với ai? Giờ em đi cùng với người bạn học cùng đại học em ạ, Đoàn Sái Ca ở dưới. Đại diện đàn trai phát biểu ý kiến coi. Em xin phép chào anh Quyền Linh, chị đã từ cùng đoàn thể quý vị khán giả. Em tên là Thương, bạn đại học với lại bạn Đồng. Thì em xin phép có một đôi lời nhận xét về bạn Đồng là bạn Đồng là một người sống rất là hòa đồng, tình cảm và người sống là rất là có trách nhiệm. Còn về bạn gái bên đây thì theo như em cảm nhận thì em thấy bạn là người rất là xinh gái và có đôi chút là dịu dàng chứ không người nóng tính. Và nếu như mà em cần người chân thành thì đúng bạn của anh người chân thành. Và bạn của anh không nghiện cái gì cả, bạn anh bây giờ nghiện một cái là nghiện một hai em gia đình hạnh phúc luôn. Vâng. Còn đến chương trình thì duyên ở đây thì là chương trình đã tặng cho hai bạn rồi. Còn phận thì trong hai của hai bạn và đúng ấm đang kia. Hy vọng là hai bạn cho nhau một cơ hội để có thể tìm hiểu nhau, và hy vọng một ngày gần nhất là em có thể gặp lại chị Cát Tường và anh Quyền Linh bên trong ngày vui của hai bạn. Bạn gái đi với ai? Dạ hôm nay em đi với lại gia đình của em có 3 chị gái với lại em gái với bạn của em với ạ. Rồi, xin mời đại diện đàn gái. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường. Xin chào quý vị khán giả trong đường quay. Hôm nay là tôi là ba của bé Tín đến tham dự chương trình cổ vũ cho bé Tín vui. Và hơn nữa là bé Tín nhờ là tính bé Tín là sống rất hòa đồng. Và nói chung là sống có cái tâm, biết nhìn nhận và biết suy nghĩ về mọi người. Với lại là bé Tín nhờ là tính nóng là cũng nóng mà không phải là nóng vội, kiểu là nóng nhưng mà cũng có suy xét, chứ không phải là nóng bất chợt làm liền, nhưng mà phải có suy nghĩ. Ví dụ như em lì quá là đôi lúc bài dạy học á, đôi lúc em nó kiểu tiếp thu chậm á, lắm lúc cũng có bị bật tay, nhưng mà đối với người ngoài thì không có. Trong trường hợp thì chỉ có gia đình, nên là bé Tín nữa có phải là công việc ở nhà là bé Tín trong khi mà đi học hay là đi làm công việc gì mà gần nhà là về cũng có siêng năng sốt vất và sức khỏe tốt. Nhiều khi là cái vật gì nó nặng nó tôi bờ không lên, bé Tín bự hết. Trời ơi, quá mạnh. Khỏe lắm, sức khỏe tốt, Khỏe. làm được. Dạ.
Còn thấy, nói chung là không nấu để- ăn thì nói chung ngon thì trừ theo cái bản thân tôi thì còn thấy ngon, cho mọi người theo có tùy khẩu vị của mọi người. Nên là bé Tín cũng nói chung là nấu ăn còn được, nhưng mà siêng nấu ăn. Nhưng mà chú thấy con rể tương lai của chú thế nào nè? Đến cho phép nhận xét thì thấy anh này phong độ cũng đẹp trai, nói Vâng, năng chú. thì cũng lưu loát, nhưng mà rồi còn cái phần mà mình cái tính tình mà mình sống với tiếp xúc lâu ngày á, là cũng mong muốn là hai đứa cho nhau một cơ hội bấm nút và hẹn hò rồi tìm hiểu nhau nhiều hơn. Chào Bây bác giờ trai mình đi nhận em. xét sơ kỹ là mình cũng không biết được. Dạ, chào bác. Em có hứa gì với bác? Vậy một thôi vài hả? câu đi. Trời ơi. Nếu mà bọn con mà tiến xa hơn được ấy, thì con sẽ không hứa là sẽ cho em một cái gì đó cụ thể, nhưng mà con sẽ cố gắng là chở che bao bọc cho em bằng tất cả những cái gì, cái bản lĩnh và tất cả những cái nội lực trong người con để bảo vệ cho em và hạnh phúc gia đình riêng của con. Hy vọng con. Cảm ơn con. Dạ. Cảm ơn bác. Bây giờ Rồi. chúng ta sẽ coi như kéo Có rào một cho phút hai để bên gặp trò mặt chuyện ha. với nhau nha. Kéo màn, kéo rèm, kéo cổng. Em muốn còn tặng em. Dạ em cảm ơn ạ. Tôi không nghĩ hai người này mà ế ta. Gặp ngoài đời không thể nào nghĩ là họ ế, nhưng mà thật trong sâu thẳm thì họ ế thật. Nào Trò chúng ta chuyện với có nhau đi 2 hai phút bạn. trò chuyện bắt đầu. Em có nhận xét gì về anh? Em cảm thấy anh sao? Ngoài sức tưởng tượng của em. Là xấu quá hay là từ... Dạ không, nhìn rất là phong độ và nhìn rất là đẹp trai. Dạ. Anh có một cái câu hỏi như thế này muốn dành cho em. Theo em thì cái vai trò của người phụ nữ trong gia đình ấy là nó đóng vai trò như thế nào? Người phụ nữ là giống như một hậu phương, mà không những là hậu phương mà mình có thể là hỗ trợ cho người chồng mình trong công việc nữa, cũng không phải là mình lùi hẳn về hậu phương. Theo quan điểm của em thì là một người phụ nữ hiện tại thì bây giờ mình cũng không phải là mình quá là lùi về sau, mà mình có thể là vừa cân đối giữa công việc của mình và công việc gia đình, nhưng mà mình nên quan tâm về gia đình của mình hơn để cho gia đình của mình bền vững hơn và gia đình của mình được chăm sóc tốt hơn, nhất là về phần con cái. Đúng rồi, thì vì là anh rất là mong muốn mà kiếm một người phụ nữ mà của gia đình ấy. Dạ. Đấy thì thực ra là cái cuộc sống bên ngoài mình đi kiếm tiền ấy, thì cái của cải vật chất ấy nó là cái mà mình do chính bàn tay mình làm ra, thì bây giờ chưa có thì sau này mình sẽ có. Vâng, Nhưng mà em mái nghĩ ấm thì, gia đình nếu mà chưa có, nếu mà nó không gìn giữ được thì sẽ mất ngay. Dạ, Nên vâng. anh rất là quan trọng cái việc đấy. Dạ. Em có phải là người biết lo nghĩ cho người khác không? Việc đó là em đảm bảo được, bởi vì là thực sự ra là trong quá trình mà em đi làm trong này những năm đầu thì em cũng có nuôi em gái học, và những gì về bây giờ về nói về gia đình ba mẹ em thì em cũng chưa thể nào gọi là lo lắng được cho ba mẹ em, nhưng mà em gái của em thì em lo được. Về cái tinh thần thôi, ít nhất là mình có một cái Dạ được, cái đó hướng. là được. Dạ. Vừa anh có nghe em chia sẻ ấy, em là rất là nóng tính đúng không? Dạ đúng rồi, nóng, rất là nóng tính. Thực ra là anh rất là thích người hiền dịu, dịu dàng một xíu ấy, mà nữ tính ấy, như chị Cát Tường chị đang dáng rất là nữ tính. Vậy thì nếu như mà em nóng tính thì Em nhầm rồi. anh thấy em có phải là người nóng tính như em nói hay không? Thực ra là nếu mà nhìn ở vẻ bề ngoài thì anh không dám nhận xét nhiều, tại vì là mình phải tìm hiểu sâu thì mình mới nhận xét về người ta cụ thể. Nhưng mà cái nóng tính ấy, bên ngoài thực tế là nó không có tốt. Dạ. Bản thân anh cũng là người rất là nóng tính, anh thẳng tính nữa cơ. Nhưng mà sau khi anh ra ngoài anh làm việc thì anh nhận thấy cái điều đó nó không ổn chút nào, nên là anh đã thay đổi bản thân mình hàng ngày. Và bây giờ anh chìm chặn hơn, cứng rắn hơn, trưởng thành hơn so với ngày xưa. Đó, nên là anh rất là muốn người phụ nữ mà bình tĩnh hơn một chút. Đấy, thì ví dụ lúc anh chẳng may anh nóng lên một chút, vì đàn ông ra ngoài mình kiếm tiền thì áp lực nhiều khi nó rất là nhiều, mà về nhà mà vợ mình lại nóng tính nữa thì nhiều khi nó lại rất là không hay. Dạ. Theo quan điểm của anh nghĩ như vậy. Vâng ạ, về việc mà kiềm chế thì là em nghĩ là em làm rất là ok, bởi vì là môi trường của em là khách hàng là thượng đế. Vừa em Thì dọa anh bây thì giờ anh là- rớt tim đấy. Dạ. Anh bị yếu tim. Dạ,
cho nên là không phải là mình nói là coi anh là một khách hàng, nhưng mà là bởi vì là khi mà hai người mình nói chuyện với nhau thì một người nóng thì phải có một người kia dịu lại. Thì em cũng hy vọng là nếu như mà sau này lỡ có đôi lúc mà em có hơi nóng tính một chút xíu thì anh phải là một người đóng vai trò là lạnh để cho em có thể là giảm bớt nhiệt độ xuống. Lạnh như băng được không em? Dạ. Vậy thì càng tốt, bởi vì khi lạnh như băng vậy là nhiệt độ của em hạ nhanh. Rồi chúng ta Dạ. nói chuyện hẹn hò đi các bạn. Dạ, em cũng có một câu hỏi, vài câu hỏi để hỏi anh là quan niệm tình yêu của anh là như thế nào? Quan niệm tình yêu của anh là khi mình yêu nhau thì hãy cứ yêu bằng tất cả con tim, bằng tất cả những gì mình đang có. Dạ. Còn nếu mà chẳng may mà không đến được với nhau chăng nữa thì nó do cái số phận. Dạ. Mình cũng vui vẻ thôi, cũng không đừng có bi lụy quá. Dạ. Thì theo anh nghĩ nó thoáng hơn một chút. Còn quan niệm tình yêu của em là em nghe một câu nói rất là hay: chúng ta chỉ mất 3 giây để nói lời yêu, nhưng mà chúng ta mất cả đời để mình xây dựng, vun đắp và phát triển cái tình yêu đó. Dạ. Và câu hỏi thứ hai là em là người Quảng Nam, thì không biết là anh có nghe được giọng Quảng Nam hay không ạ? Nếu em nói giọng này anh nghe Quảng Nam thì anh cũng chắc là hơi khó nghe một xíu. Em vậy nói em nói thì anh nghe, mà ba em nói thì anh chưa nghe được. Đúng rồi. Bác là vừa mới vào đúng không bác? Đó. Dạ đúng Con này rồi. ở trong Nam lâu rồi nói dễ nghe hơn. Dạ em ở trong Nam là được 6 năm, 7 năm rồi ạ. Thì có gì em làm phiên dịch cho anh cũng được. Dạ vâng. Dạ. Nếu mà mình mà hẹn hò với nhau ấy thì không biết là cái thời gian của em rảnh rỗi vào những lúc nào nhỉ? Dạ em thì hiện tại á, thẩm mỹ viện của em làm là từ thứ hai thứ bảy, và thời gian cái ca làm việc của em là từ 9 giờ đến 6 giờ chiều, cho nên là thường là chủ nhật và buổi tối em rảnh. Dạ. Tuy điều dưỡng nhưng mà hơi sướng hơn những điều dưỡng ở bệnh viện khác một chút, là em không cần phải trực. Anh xin lỗi là vừa em nói hơi Dạ. nhỏ, anh chưa nghe được em làm ở chỗ nào nhỉ? Dạ em làm ở thẩm mỹ viện Thiện Mỹ ngay chỗ quận 1, ngay chỗ cầu Ông Lãnh anh biết quận cầu 1 Ông Lãnh không? Anh không biết đâu nhưng Google Maps chỉ. Dạ đúng rồi. Anh ở quận 9 ở chỗ nào ạ? Anh ở chỗ Long Thuận, phường Trường Thạnh, quận 9. Dạ ở chỗ đó anh đi qua, nếu như mà qua chỗ em là ở thì cũng gần, mà qua chỗ làm cũng gần đó. Nói chung là cũng gần, đi khoảng Vâng ạ. 30 phút đến 1 tiếng là tới thôi. Rồi dự định tương lai thế nào các bạn? Thì nếu mà hôm nay mình đến với nhau, chương trình đã cho mình một cơ hội như thế này á, Dạ. thì nếu mà em cảm thấy anh là một người mà có một chút gì đấy làm cho em rung động thì anh nghĩ là mình nên cho nhau một cái cơ hội đó để mình tìm hiểu sâu hơn. Dạ vâng ạ. Bạn nam hãy nói một cái điều gì đó trong lòng mình để cho thuyết phục được bạn gái. Mình là Thì đàn ông mà. anh cũng vừa nói với bác nhà thì anh không hứa là chắc chắn là sẽ cho em những cái gì cụ thể, nhưng mà anh hứa sẽ dùng tất cả những cái gì gọi là bản lĩnh đàn ông, rồi tất cả những thứ anh có để chở che và bao bọc cho em. Dạ vâng ạ. Rồi hết thời gian. Rồi đặt tay vào nút bấm các bạn. Để tay bấm đi bên tay trái các bạn. Rồi chuẩn bị. Chúng ta sẽ quyết định sau 3 tiếng đêm. Chúng ta hãy nhắm mắt lại và cảm nhận từ nãy giờ chúng ta đã chia sẻ những gì, chúng ta có đồng cảm với nhau hay không, chúng ta đã bắt nhịp được gì trong tình yêu chưa, và quyết định đưa ra cái quyết định bấm nút hay là không. Bấm nút là hẹn hò, tìm hiểu để tiến tới hôn nhân các bạn nhé. 1 2 3. Hết thời gian. Cào quá, cào quá, sát cào. Nắm tay đi em. Đẹp trai đẹp gái ha. Em lo hôm nay em mang với cô Phân không biết là 5 phân không biết là có được không, nhưng mà được không sao. Này thuộc về siêu mẫu đó. Này để Dạ. con chắc cao lắm nha. Rồi. Xin phép. Dạ chắc là không. Con xin phép bác cho con ôm em một cái. Hôn nữa. Rồi. Đây là những chiếc vé xem phim của cụm đạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Dạ. Đây là phiếu quà tặng trị giá 1 triệu đồng đến từ thương hiệu thời trang The Couple TX trên toàn quốc gửi tặng hai bạn. Dạ. Và đây là nước xịt thơm miệng thảo dược Relax gửi tặng hai bạn. Đây là máy Sen và đây là máy nước nóng hiệu Senton gửi tặng bạn. Dạ vâng ạ.
một chiếc máy nước nóng hiệu Atlantic gửi tặng hai bạn và tổng trị giá phần quà Cảm này ơn là ạ. 7 triệu đồng. Dạ. Đây là một chiếc TV trị giá 9 triệu đồng. UBC TV đỉnh cao công nghệ Max TV điều khiển bằng giọng nói sẽ thuộc về các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn với nhau. Cảm ơn. Em cảm ơn ạ. Rồi, bây giờ chúng ta có thể hạnh phúc dẫn nhau đi xem phim và đem những món quà này về cho gia đình được rồi ha. Rồi, Chúc cố các gắng bạn nha. Dạ vâng. sớm tìm được hạnh phúc. Thì em có một lời cảm ơn đến anh Quyền Linh, chị Cát Tường và chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò đã cho chúng em có cơ hội gặp nhau ngày hôm nay ạ. Cảm ơn. Rồi. Rồi, Dạ, em xin cảm ơn. Cảm ơn chị ạ. Từ từ chào bạn gái với. Quá cao.